Kịch Trung Review kính chào quý vị. Dì ơi, số tiền này có mua được một cái hộp tro cốt không ạ? Ở đây dì có hộp tro cốt loại rẻ nhất, cũng phải 10.000 cơ. Số tiền này của con không mua được rồi. Vậy bà nội con phải làm sao? Cháu gái, ba mẹ cháu đâu? Con không có ba mẹ. Tôi muốn 2 hộp tro cốt loại tốt nhất. Tặng cho cô bé này. Một cái còn lại để dành cho tôi. Bà nội, sau này hãy để những bông hoa này bên cạnh bà nhé. Đồng Đồng không có tiền, là chú giúp con đưa bà vào đây. Khi nào Đồng Đồng kiếm được tiền, con sẽ trả lại cho chú. Tiền không cần trả đâu, chú muốn nhờ con giúp một việc. Chú ơi, chú cần Đồng Đồng làm gì ạ? Khi nào chú chết, cũng chôn chú ở đây. Sau này, mỗi năm khi con cúng bà nội, tiện thể cũng nói chuyện với chú nhé. Bác sĩ nói bà nội đã qua đời tự nhiên. Chú bị sao thế ạ? Chú bệnh nặng lắm, rất nặng, sắp chết rồi. Vậy chú không có người thân sao? Người thân? Chú thành ra thế này đều là nhờ người thân ban tặng. Mày làm công ty thất thoát cả chục triệu, giờ còn dám hạ độc tao. Từ hôm nay cút khỏi nhà họ Bạc. Cái ghế này cuối cùng cũng đến lượt tao. Còn mày cứ ở đấy mà chờ chết. Lập Xuyên, con làm sao thế? Đúng đấy anh đã là tổng giám đốc rồi, còn ai có thể chọc tức anh đến mức này được chứ? Từ giờ chỗ này là địa bàn của tao, đừng để tao còn thấy đồ của Bạc Vân Kiêu. Nếu không cút ngay. Nhưng vốn dĩ đây là của Bạc Tổng mà. Bây giờ nơi này chỉ có một Bạc Tổng, đó là anh tôi. Nếu anh còn không tỉnh ra bây giờ ai mới là người quyết định, thì không cần ở lại Bạc Thị nữa. Vâng, cút. Anh bớt giận đi. Lập Xuyên, chúng ta cực khổ lắm mới đổi được vận mạng của con với Bạc Vân Kiêu. Cái tính này của con phải kiềm chế bớt. Nếu để ba con biết, chúng ta sẽ mất hết công sức. Con biết rồi mẹ. Dù sao cũng phải đợi đến khi ba hoàn toàn giao hết công ty cho con. Mẹ, Lập Giao, hai người yên tâm đi. Từ nay chúng ta sẽ sống toàn những ngày tốt đẹp. Hôm nay cháu tạm ở đây đã. Ngày mai chú đưa cháu vào viện mồ côi. Chú ơi, chú cũng ghét bỏ Đồng Đồng sao? Bác sĩ bảo rồi, hiện giờ chú chỉ bị mù thôi, chẳng bao lâu nữa sẽ liệt toàn thân, suy nội tạng mà chết. Theo chú sẽ làm phiền cháu, nên chú mới mua sẵn ủ tro cốt cho mình phải không? Gì? Lúc sống chú bị đuổi khỏi nhà, nên chỗ ở sau khi chết chú muốn tự mình chọn. Chú là người tốt, chú sẽ không chết đâu. Chú ơi, con làm con gái của chú được không ạ? Nếu có được đứa con gái như cháu,
Đó là phúc của chú. Nhưng chuyên gia hàng đầu thế giới bảo, không có cách nào. Cháu theo chú, cháu sẽ khổ. Lời chuyên gia không đáng tin. Con không vào viện mồ côi đâu, con muốn ở lại chăm sóc ba. Con gọi ba là gì? Ba hả? Chẳng lẽ ba không thích con gọi ba là ba sao? Ba thích. Đồng Đồng cũng thích ba. Nhất định ông trời cũng thương ba, mới cho ba trước khi chết có được một đứa con gái dễ thương thế này. Ba ơi, cá kìa. Ba quên cho cá ăn rồi. Cá ơi, Hoa ơi, tôi sẽ cứu các bạn. Cũng sẽ cứu ba nữa. Các bạn chờ tôi nhé. Đồng Đồng, tại sao con cứ nhất quyết bắt ba đưa con về nhà họ Bạc, ở đây không chào đón chúng ta? Đây là nhà của ba. Ba dựa vào đâu mà không được tới? Trời lạnh rồi, chẳng lẽ về lấy vài bộ quần áo ấm cũng không được sao? Muốn xác định ba có bị đổi vận không? Phải vào phòng cũ của ba xem mới được. Đúng rồi, tất cả tài sản của ba đều bị phong tỏa hết rồi. Số tiền còn lại cũng đã mua hũ tro cốt. Đúng là không có tiền mua quần áo ấm qua mùa đông rồi. Vậy mình lấy quần áo rồi đi luôn. Vâng ạ ba, mình đi thôi. Cậu cá, Bạc Tổng có lệnh không cho phép cậu quay lại nữa. Nếu bị Bạc Tổng phát hiện, cậu sẽ gặp họa đấy. Tôi chỉ về lấy mấy bộ quần áo thôi, đi ngay đây. Con đợi ở ngoài trước đi. Vậy cậu nhất định phải nhanh lên, Bạc Tổng họ sắp về tới rồi. Đồng Đồng, quần áo của ba ở ngăn thứ hai trong cái tủ đằng kia. Con lấy giúp ba 2 cái là được rồi. Vâng ạ, ba, nhưng ba đợi Đồng Đồng một chút. Đồng Đồng, con đi đâu đấy? Tìm thấy rồi. Sao lại thế? Rõ ràng là ở đây mà, sao lại không có nhỉ? Đồng Đồng, con đang tìm gì vậy? Sao lại không có nhỉ? Mày đang làm gì ở đây? Bạc Đồng. Không làm gì ạ. Đồng Đồng, có người tới rồi. Chúng ta đi thôi. Ba trở nên như thế này là bị người ta đổi vận. Con ngăn bọn họ lại, con có thể giúp ba. Con nói gì? Con nói con có thể khiến ba giống như trước đây, có một cơ thể khỏe mạnh và một đầu óc thông minh. Đợi con một chút thời gian, được không ạ? Ba hồi nhỏ từng nghe nói về những chiêu trò đổi vận độc hại, chỉ là quá ly kỳ, chưa từng tin. Đồng Đồng lại nghe từ đâu vậy? Ai ở trong đó? Mở cửa. Ba, Đồng Đồng thật sự có thể cứu ba. Ba tin Đồng Đồng một lần đi, dẫn họ đi được không ạ? Ai ở trong đó? Ba, không lẽ là anh trộm trốn về rồi? Ôi chết rồi. Đại ca về rồi à? Chắc chắn lại nghĩ cách mưu hại ba rồi. Nó dám hả? Lần này tao phải đánh gãy chân nó. Ông xã, ở đây có chìa khóa. Trời lạnh rồi, tôi về lấy cái áo. Đại ca, anh trước đây ăn gì dùng gì đều là ba cho anh. Anh còn muốn mưu hại ba thế nào nữa? Đồ đạc của nhà họ Bạc này anh một thứ cũng không lấy đi được. Ba cũng nghĩ vậy sao? Đúng vậy. Tao một khi nghĩ đến suýt chết trong tay chính con ruột mình.
Nghĩ lại, thấy thà nuôi con chó còn hơn. Mày cút ra ngoài cho tao. Ra ngoài chết cống đi, đừng bao giờ quay lại nữa. Phúc ma, đem cái áo này đi. Quần áo trong phòng này, dù có đốt đi, cũng đừng để cho thằng vô ơn đó được lợi. Không được để họ phát hiện ra Đồng Đồng. Tôi đi cũng được, nhưng trước khi tôi đi, tôi phải lấy lại mẹ tôi để lại 10% cổ phần công ty. Mày còn dám nhắc tới mẹ mày à? Mẹ mày mà biết những chuyện mày làm cũng sẽ không nhận mày là con đâu. Ba ơi! Bạc Đổng, đại thiếu gia là do tôi nhìn lớn lên. Cậu ấy không thể nào hạ độc ông được. Xin ông đừng đối xử với cậu ấy như vậy. Đồ phản chủ. Camera đã quay lại hết rồi, còn dám lên tiếng bên kẻ ngoài à? Không muốn làm thì cút đi cho tao. Cổ phần là mẹ con để lại cho con. Cho dù con có mang theo xuống mồ, đó cũng là thứ con đáng được hưởng. Mày không thể đánh nữa. Mẹ ruột của đại thiếu gia đang ở trên trời nhìn xuống kìa. Bao nhiêu năm qua, con đã vắt óc suy nghĩ vì công ty chỉ để được ba công nhận. Vậy mà cuối cùng lại không bằng một câu xúi giục của người ngoài. Thì ra, sau khi mẹ mất, con đã không còn ba nữa rồi. Mày đi đi. Đồ của mẹ mày, lát nữa tao bảo Phúc ma mang qua cho. Ôi chồng ơi, đủ rồi. Cái nhà này chưa đến lượt các người làm chủ. Phúc ma, đi với tôi ra thư phòng một lát. Tìm thấy rồi. Tìm thấy rồi. Lập Giao, em ra ngoài canh chừng, đừng cho ai vào hết, nhất là ba. Hôm nay anh phải cho nó biết hậu quả khi đối đầu với anh. Yên tâm đi anh. Mấy người định làm gì? Vốn chỉ định để mày sống thêm vài ngày, nhưng mà mày lại dám nhòm ngó cổ phần công ty. Mày nói xem có phải mày đáng chết không? Lập Xuyên, lo việc chính trước đã. Cái bạc thị này vốn dĩ là của bạc Lập Xuyên nhà tao. Nhanh cầm lấy cái đơn từ bỏ cổ phần rồi ký đi. Nếu không, hôm nay tao cho mày chết ở đây. Dù sao sớm muộn gì cũng chết. Trước khi chết, làm mấy người buồn nôn một phen cũng đáng. Muốn chết. Quả nhiên ở đây có dấu thuốc gây ảo giác khống chế người ta, và thuốc khiến người ta mù mắt. Đau quá. Nhưng mà xương bệnh của ba bị đào lên rồi. Chỉ có khâu lại mới có thể đem bệnh cũ của ba đổi trở về. Ba là người tốt, không có tiền mà vẫn giúp con. Đồng Đồng nhất định phải cứu ba. Đồng Đồng có thể làm được. Muốn chết.
Nếu em là anh cả thì từ bỏ cổ phần công ty đi. Như vậy còn có thể sống yên ổn thêm vài ngày. Tôi dường như có thể nhìn thấy rồi. Lẽ nào thật sự là Đồng Đồng? Đừng giả chết nữa, ký mau. Đằng nào cũng chết rồi. Tao muốn nghe một câu thật lòng. Mày có phải muốn hỏi tại sao mắt mày đột nhiên lại mù đi? Sự nghiệp của mày liên tục mắc sai lầm, thậm chí còn mất hợp đồng hàng chục triệu. Còn tao, sự nghiệp lại ngày càng phát triển. Đó là gì? Tao đã cướp mất số tốt của mày, đánh đổi số xấu của tao cho mày. Cùng là người nhà họ Bạc, dựa vào đâu? Mày có tất cả, còn tao lại bị mày chà đạp dưới chân. Những ngày dưới ánh đèn sân khấu cũng nên để tao hưởng thụ một chút rồi. Để Đồng Đồng nói trúng rồi. Không có sự độc hại của những loại thuốc này. Độc hại của hoa dược. Mau chóng khỏe lại. Những thứ cướp được một cách điên cuồng, chúng mày không thể lấy đi đâu. Sắp chết đến nơi rồi còn dám khiêu khích. Để tao xem chúng ta giữ có chắc không. Đôi mắt của mày, những ngày tươi đẹp của chúng mày đã hết rồi. Y vọng mẹ và anh hai, lần này nhất định đừng có. Tha cho hắn, đánh hắn cho thừa sống thiếu chết mới được. Lập Xuyên, Lập Xuyên, Lập Xuyên, con sao rồi? Mẹ, không thể để nó sống mà ra ngoài. Nếu không thì chúng ta sẽ mất hết tất cả. Xử lý nó đi. Tao xử lý mày. Còn dám trốn, mày tìm chết. Mẹ, hôm nay tao không những có thể sống mà ra ngoài, còn khiến cho chúng mày những gì đã nuốt vào phải nôn ra hết. Mày đừng có mơ. Những thứ này là của tao, của tao. Đồ của người khác, mày có chiếm giữ bao lâu cũng không phải của mày. Dám động vào con trai tao, tao liều mạng với mày. Lập Xuyên, Lập Xuyên, con, mẹ không cố ý mà. Lập Giao, Lập Giao, sao con lại ở đây? Dạ, ba. Sao ba lại đến đây? Con ngồi đây làm gì? Ai ở trong đó? Dạ không, trong đó không có ai. Con chỉ thấy ở đây mát mẻ nên ra ngoài ngồi một lát. Không thể để ba vào trong. Con phải cho mẹ và anh hai kéo dài thời gian dạy cho Bạc Vân Kiêu một bài học ra trò. Con muốn gọi chồng hả? Bây giờ Bạc Lập Giao ở ngoài vẫn tưởng là các người đang hành hạ tôi, nên cô ấy mới cản ba, không cho vào, đúng không? Vậy tôi phải cảm ơn cô ấy thật tốt mới được. Bạc tổng, không phải, tôi vừa mới xem camera giám sát cậu cả bị phu nhân và cậu hai đưa vào phòng tối. Thiên ngài mau cứu cậu cả. Cậu cả mắt không nhìn thấy gì, sẽ bị thương mất. Lập Giao, lời Phúc Ma nói có đúng không? Ba đừng nghe Phúc Ma nói bậy. Anh cả đã bị anh hai và mẹ đưa ra khỏi cửa từ lâu rồi. Nếu ba không tin,
Con đi với ba ra ngoài xem thử ạ. Tiếng gì vậy? Bây giờ chính em gái ruột của mày đang ở ngoài cảng ba, không cho vào cứu tụi mày. Thế thì đừng trách tao. Đã như vậy, vậy thì tao tính sổ cũ với mày trước. Cậu cả gặp nguy hiểm rồi. Bà tổng nhất định là cậu cả đang ở trong đó bị thương rồi. Anh cả ra ngoài từ lâu rồi. Nếu bà còn dám nói thêm một lời vô ích thì cút khỏi nhà họ Bạc đi. Vận may của ba đã trở lại rồi. Người bị đánh ở trong đó nhất định không phải là ba. Ba, phòng tối ẩm thấp, nhất định là chuột gây ra tiếng động thôi. Tôi thấy có người cứ nhận lương mà chẳng làm việc để chuột chạy lung tung trong nhà. Đã đến lúc để họ dọn dẹp cho sạch sẽ rồi. Lập Giao nói đúng đấy. Phúc Ma, làm cho tốt việc của bà đi. Nhà họ Bạc chúng tôi ghét nhất là kẻ hầu người hạ đặt điều thị phi. Chuyện Bạc Vân Kiêu hãm hại chính cha mình, nếu bà còn nói đỡ cho nó thì đừng có ở lại nhà họ Bạc nữa. Thôi ba, anh cả chẳng phải đang chờ ba chuyển nhượng cổ phần cho anh ấy sao? Chúng ta đi tìm anh ấy đi. Cứu mạng. Minh Nguyệt. Cứu mạng. Sao người bị đánh lại là mẹ? Mẹ sao rồi? Mẹ, Bạc Vân Kiêu, mau mở cửa ra cho tao. Cô chủ, không phải cô nói cậu cả không có ở trong đó sao? Im miệng, còn không mau đi lấy chìa khóa, mở cửa ra. Nhưng chìa khóa đều ở chỗ phu nhân. Bọn tôi là kẻ hầu người hạ, nào có tư cách đụng tới. Bà, quản cái gì? Anh cả con mắt không thấy đường thì làm được trò trống gì? Người bên trong lập tức mở cửa ra. Nếu không nhà họ Bạc sẽ không khách sáo với mày đâu. Tôi đã bị ông đuổi khỏi nhà họ Bạc. Rồi còn gì? Mắt mày, mắt tôi đã khỏi hẳn rồi. Một số người sợ sẽ phải thất vọng rồi. Anh ơi, Bạc Vân Kiêu, chính hắn đã làm chúng em ra nông nỗi này. Anh phải làm chủ cho chúng em, anh ơi. Con đã làm gì chúng nó? Sao ba không hỏi con xem tụi nó đã làm gì con? Chính Lập Xuyên đánh đấy. Chứ sao nữa? Chẳng lẽ con tự đánh mình được à? Không thể nào. Lập Xuyên từ nhỏ đã hiểu chuyện. Sao nó có thể ra tay đánh anh cả ruột của nó? Trước đây mắt còn kém, chắc là do bất cẩn tự té bị thương thôi. Sao lại đổ oan cho con trai tao? Lập Xuyên, nó là em ruột của con đấy. Ba, người thiên vị quá. Vậy nếu bây giờ con nói kẻ hôm đó định đầu độc ba không phải là con cũng chỉ là nạn nhân, ba có tin không? Chính mắt ta thấy, sao có thể giả được? Con làm chứng. Họ đặt thuốc gây ảo giác ở đây, giấu trong gối của ba. Mục đích chính là hại ba. Cái gì đây? Trên này có viết tên ba. Đây chính là bằng chứng. Bằng chứng gì chứ? Mấy trò mê tín này ai tin? Anh cả, anh kiếm đâu ra con ranh lừa đảo này vậy để dùng thứ này vu khống mẹ và anh hai sao? Em ném con bé ra ngoài ngay.
Nếu đã không đáng tin, sao mày lại xé nó? Đã không đáng tin, sao mày không để ba xem? Các người đang chột dạ điều gì? Anh à, chính là Bạc Vân Kiêu. Ám hại anh không được, sinh lòng thù hận mới ra tay độc ác với chúng em. Vừa nãy Lập Xuyên suýt bị nó đánh chết đấy anh. Con ơi, anh hai, sao thế này? Bệnh của nó nửa năm trước đã khỏi rồi cơ mà. Con ơi. Tất nhiên là do quả báo của hắn đến rồi đó. Chắc chắn là nó đã làm gì đó mới kích thích anh hai lên cơn bệnh. Mau gọi xe cứu thương đi. Con ơi. Em còn yếu ớt. Nửa năm qua nó khó khăn lắm mới bình phục. Con còn đối xử với nó thế này. Có phải con muốn nó chết thì con mới cam lòng. Nó yếu ớt là do cả đêm nó rượu chè ăn chơi trác táng. Nó lành bệnh là nhờ đánh đổi sức khỏe của con đấy. Cùng là con trai, sao ba chẳng hề quan tâm đến con? Tại sao? Nó bình phục rồi, còn con thì mù mắt. Vì sao con phạm phải sai lầm ngớ ngẩn, đắc tội với khách hàng? Sao con lại có thể vô tình hạ độc ba? Có phải con lại định vin vào cớ đó, nói rằng tại Lập Xuyên hại con? Nếu con bảo là đúng thế thì sao? Nói bậy. Tao với mẹ mày không có đứa con như mày. Đồ của mẹ mày, mày đừng hòng lấy được một xu. Hóa ra sau khi con ra đi, con chẳng còn nữa. Ba ơi, ba còn có Đồng Đồng mà. Cậu cả ơi, từ giờ nhà cậu tính cả tôi nữa nhé. Được không ạ? Đi, mình về nhà. Cậu cả ơi, Đồng Đồng ơi, ăn cơm nào. Ba nhìn nè, chúng đều giống ba hết á. Thật sự đều khỏe lại rồi. Đều là công của Đồng Đồng đó. Đồng Đồng đúng là ông trời phái số một vì phúc tinh nhỏ. Phúc Ma ngồi xuống ăn chung đi. Vâng ạ. Ba ơi, nhà mình có 3 người, sao chỉ có 2 cái đùi gà? Tiền của mình chỉ đủ mua 2 cái thôi. Nào, Đồng Đồng à, đang tuổi lớn, cái này cho con ăn nè. Con cảm ơn ba ạ. Phúc Ma chăm sóc chúng cháu vất vả rồi, cái này mời Phúc Ma ăn. Ba ăn rau, ba giảm cân mà. Cậu cả, tôi không đói, cậu ăn đi. Phúc Ma, sau này nhà này vẫn cần có bà chăm sóc. Cháu ăn rau, cháu còn trẻ, ăn nhiều rau tốt cho sức khỏe. Thế sao được ạ? Ăn vậy không no đâu. Có cách rồi. Ba đợi con một chút nha. Như vậy mọi người đều được ăn rồi. Đồng Đồng nhà ta thông minh nhất. Sau này đợi ba kiếm được tiền,
Ngày nào cũng mua đùi gà cho con ăn. Thích quá, ba còn muốn làm gì nữa? Đồng Đồng giúp ba. Trước hết tìm Cố tổng đã đắc tội trước đây, giải thích hiểu lầm, giảng hồi danh tiếng, tranh thủ lấy lại cơ hội hợp tác. Bạc Lập Giao, nếu không phải mày chặn cửa không cho ba vào, tao với mẹ đâu có bị đánh thế này. Mày đúng là đồ bất tài, chỉ giỏi phá đám, đồ vô dụng. Chẳng phải anh bảo em canh cửa sao? Em cũng đâu có biết là Bạc Vân Kiêu đột nhiên khỏe lại. Em lại càng không biết là hai người sẽ bị đánh. Mẹ, thật sự không phải lỗi của con. Thôi, được rồi, con đừng ở đây làm phiền anh con, đi mau đi. Cút nhanh, cút. Con trai, con đừng giận em gái con nhé, sức khỏe quan trọng hơn. Chuyện này, nói cho cùng, là do con nhỏ bên cạnh Bạc Vân Kiêu làm. Chính nó đã phá hủy thuật đổi mạng của chúng ta. Con ranh con đó rốt cuộc có lai lịch thế nào? Nghe nói là do Bạc Vân Kiêu nhặt về mà có thể một mạng đổi một mạng sao? Làm gì có chuyện trùng hợp như vậy? Mẹ đang tra rồi, con đừng tức giận nhé, sức khỏe quan trọng mà. Lần này may mà ba con không tin Bạc Vân Kiêu. Nhưng mà bác sĩ nói sức khỏe con không còn như trước nữa. Từ nay về sau, ngay cả có con cũng khó. Nếu để ba con biết con không thể nối dõi tông đường, ông ấy nhất định sẽ giao công ty cho Bạc Vân Kiêu mất. Đến lúc đó mẹ con ta chẳng phải sẽ bị người khác thao túng sao? Hắn đừng hòng. Con đừng giận, đừng vội con trai. Mẹ nhất định sẽ nghĩ cách khác, cùng lắm thì chúng ta sẽ đổi mạng cho nó một lần nữa. Mẹ đi tìm thầy pháp đó cho con. Mạng của Bạc Vân Kiêu con nhất định phải lấy. Ba ơi, chúng ta đi tới chỗ ba lần trước. Đắc tội công ty của Cố tổng phải không ạ? Đúng vậy. Vậy lúc đó ba đã làm gì khiến Cố tổng tức giận vậy? Vào giờ đã hẹn, không có mặt đúng giờ để ký hợp đồng, còn sỉ nhục cô ấy. Lúc đó xe đột nhiên bị hỏng giữa đường. Còn ba thì căn bản không kiểm soát được miệng mình, cứ như bị nhập vậy. Đi thôi. Hai vị có việc gì không ạ? Xin chào. Phiền cô báo với Cố tổng một tiếng, Bạc Vân Kiêu xin gặp. Anh chính là Bạc Vân Kiêu. Đỡ này. Sao cô hất nước vào ba cháu? Hắn dám mắng Cố tổng của chúng tôi dựa vào đâu mà không được hất hắn? Cố tổng chúng tôi nói rồi, từ nay toàn bộ tập đoàn Cố thị, tất cả mọi người gặp hắn đều được phép hất nước lên người hắn. Có chuyện gì xảy ra, Cố tổng chúng tôi sẽ chịu trách nhiệm. Ba cháu không cố ý mà. Còn anh là cố ý. Cô làm vậy là không đúng. Tôi sai hả? Còn ranh con như nhóc làm gì được tôi? Cô, cháu. Tôi biết Cố tổng có thành kiến với tôi. Hôm nay tôi đến đây chính là để giải quyết việc này, đặc biệt tới xin lỗi Cố tổng. Phiền cô thông báo giúp. Cố tổng không cần gặp. Bảo vệ, đuổi họ ra. Đừng, ba ơi. Cố tổng. Bạc Vân Kiêu, người đã xúc phạm ngài lần trước lại đến nữa rồi. Lễ tân theo lời dặn của cô đã tạt nước lên người anh ta và còn đuổi anh ta ra ngoài. Cô xem. Đáng đời hắn. Đứa trẻ này là Đồng Đồng. Mẹ xem này. Bạc Vân Kiêu đi gặp Cố tổng, bị lễ tân tạt đầy nước vào mặt. Bạc Vân Kiêu chửi Cố tổng lẳng lơ, còn cứ bám lấy Cố tổng. Hắn nhất định muốn tìm cách hợp tác lại. Đúng là si tâm vọng tưởng. Lập Xuyên, hôm nay con có thể xuất viện rồi. Lát nữa con cũng đi gặp Cố tổng. Chỉ cần con có thể đem chuyện hợp tác mà Bạc Vân Kiêu làm hỏng lấy lại được, cha con nhất định sẽ coi trọng con hơn. Mẹ, cô Cố tổng này hình như vẫn còn độc thân. Mẹ nói xem, nếu con lừa được cô ta, kết hợp hai bên mạnh, vậy thì ba có phải sẽ yên tâm hơn giao công ty cho con không? Vậy thì Bạc thị, Cố thị đều là của chúng ta rồi. Mẹ, con muốn xuất viện ngay bây giờ, ngay lập tức. Được. Muốn giành được dự án hàng trăm triệu thì phải giải trừ hiểu lầm với Cố tổng. Dù thế nào đi nữa, hôm nay cũng phải gặp được cô ấy. Buông ra.
Chúng tôi tự đi. Ba, hai, chạy. Chặn chúng lại. Ba ơi, cố lên. Mày có muốn chết không đấy? Có người gây rối ở cố thị, mau gọi người đến. Ba giỏi quá. Ba giỏi quá. Đừng. Không cho phép các người bắt nạt ba cháu. Bắt hai cha con này lại, ném ra ngoài. Đồng, các người buông cô bé ra. Dừng tay. Đi Tinh. Dừng tay. Đi Tinh. Cố tổng, bọn họ đang gây rối ở công ty. Tôi đang định đuổi họ ra ngoài. Đứa trẻ đó là ân nhân cứu mạng của tôi. Cô bé chỉ là một đứa trẻ thôi. Cố tổng, ngài không nhìn nhầm đấy chứ? Thật đấy, lần trước tôi bị hạ đường giết suýt ngất xỉu. Chính con bé đã kịp thời đỡ lấy tôi, còn giúp tôi tránh được một vụ tai nạn giao thông. Đứa trẻ này là cứu tinh của tôi. Mau thả cô bé ra. Đi Tinh, chúng ta lại gặp nhau rồi. Đồng, con lại quen biết Cố tổng sao? Thì ra dì Tinh chính là Cố tổng mà ba đã nói đấy à? Ba, Đồng, cái tên lưu manh này, sao hắn lại là ba của con được? Đi Tinh, dì hiểu lầm rồi à? Ba con là người tốt à? Ông ấy bị người ta hãm hại à? Hôm nay ba con đến chính là đặc biệt đến để xin lỗi dì. Mong dì đừng hiểu lầm ba con à. Cố tổng, xin hỏi có thể nói chuyện riêng một lát được không? Sự việc là như thế này. Ba con không cố ý muốn bắn dì Tinh đâu ạ. Chuyện hoang đường như vậy, chẳng lẽ là anh bịa ra để lừa Đồng sao? Con bé vẫn còn là trẻ con, anh có còn là người không vậy? Chuyện hoang đường như vậy tôi cũng không tin. Nếu không phải nhờ Đồng thì tôi đã chết từ lâu rồi. Đi Tinh, ba con nói là thật ạ. Để mặt Đồng, tôi sẽ tin anh một lần. Chuyện trước đây thì cho qua đi. Ba ơi, Đi Tinh tha lỗi cho ba rồi. May mà có con, tiểu phúc tinh của ba. Anh đừng vội mừng. Chuyện hợp tác, anh chỉ mới giành lại được cơ hội thôi. Có nắm bắt được hay không, còn phải xem bản lĩnh của anh. Chỉ cần có cơ hội, tôi Bạc Vân Kiêu nhất định sẽ giành được. Cố tổng, Bạc Lập Xuyên của tập đoàn Bạc Thị muốn gặp ngài. Không cần mời vào đâu. Nói với anh ta, tối mai, buổi đấu thầu của tập đoàn Cố Thị, nếu anh ta có năng lực thì có thể cạnh tranh công bằng. Vâng. Bên em trai anh có tập đoàn Bạc Thị và sự ủng hộ của chủ tịch Bạc so với cậu ta. Anh dám đến không? Vậy thì mời Cố tổng, hãy chờ xem. Đồng, chúng ta đi thôi. Dạ, Đi Tinh, ngày mai gặp lại dì ạ. Có chút thú vị đấy. Đại thiếu gia, những người này nói là đến tìm cậu. Tôi đã đưa họ vào đây. Vất vả cho Phúc Ma rồi. Bạc tổng, chúng tôi nghe nói ngài muốn thoát khỏi tập đoàn Bạc Thị để tự khởi nghiệp. Chúng tôi đều định đi theo ngài. Ngài hãy dẫn chúng tôi theo với. Đúng vậy, hãy để chúng tôi cùng làm với ngài. Cảm ơn sự tin tưởng của mọi người, nhưng không có tập đoàn Bạc Thị làm chỗ dựa, mọi người sẽ rất vất vả. Chúng tôi không sợ. Chúng tôi có thể theo Bạc tổng liều một lần. Đúng. Thà ở với Bạc Lập Xuyên tên công tử một đó chờ chết, không bằng theo Bạc tổng liều thêm lần nữa. Tốt. Có lời này của các vị, tôi yên tâm rồi. Trợ lý, tôi vẫn còn một số tài sản, phiền anh giúp tôi bán đi để gom đủ vốn khởi nghiệp. Tối mai đi cùng tôi. Chúng ta sẽ giành lại hợp đồng. Con cũng muốn. Cố lên.
Nghe nói, nhiều cốt cán của Bạc Thị đều đã qua công ty mới của Bạc Vân Kiêu. Vì chuyện này mà ba con nổi giận lắm. Hợp tác với Cố Thị hôm nay sẽ không xảy ra chuyện gì bất ngờ chứ. Yên tâm đi mẹ. Anh ta chỉ là một công ty mới mở được vài ngày. Lấy gì so với cơ nghiệp trăm năm của nhà họ Bạc chúng ta. Hơn nữa cô Cố Phụng Tinh này cũng không phải kẻ ngốc. Chắc chắn sẽ hợp tác với chúng ta. Chỉ cần ta giành được hợp tác hôm nay, những kẻ phản bội này sẽ khóc lóc, van xin, gào thét đòi quay lại. Đây chẳng phải là con chó mất chủ bị Bạc gia đuổi ra khỏi nhà sao? Mày còn dám vắt mặt ra ngoài à? Ba ơi, ai đánh rắm vậy? Thối quá. Mày dám chửi tao hả? Mày mà đụng vào con bé, tao cho mày nằm viện lần nữa. Mày... Dự án hôm nay có giá trị trên 100 triệu, thì riêng vốn khởi động đã cần 30 triệu. Mày là kẻ ra đi tay trắng. Mày có vốn liếng không? Cái này không cần mày phải lo. Được thôi, cứ chờ xem. Bạc tổng, hiện tại chúng ta mới gom đủ 20 triệu, vẫn còn thiếu 10 triệu. Biết rồi, tôi sẽ nghĩ cách khác. Ba thiếu tiền rồi, làm sao để giúp ba kiếm thật nhiều tiền đây? Có cách rồi. Ba ơi, mình cũng đi xem đi ba. Chào mừng các vị đến với tập đoàn Cố Thị. Tại buổi đấu thầu hôm nay, vì lần hợp tác này liên quan đến số tiền rất lớn, cho nên chúng tôi không chỉ muốn thấy được năng lực và tài lực của các vị, mà còn muốn thấy được nhãn quan của các vị. Vì vậy hôm nay, chúng ta sẽ chơi một trò khác biệt, một cách chơi khác biệt. Là gì vậy? Những món đồ cổ này có thật có giả, nhưng giá bán hôm nay đều thống nhất là 20 triệu. Các vị tự do chọn một món. Ai mua được món đồ thật có giá trị cao nhất thì người đó chính là người có mắt nhìn tin tưởng nhất hôm nay, sẽ có tư cách trở thành đối tác được tập đoàn Cố Thị chỉ định. Hoạt động lần này tự chịu lời lỗ. Nếu sợ thiệt thòi, đến cả chút bản lĩnh và tiền bạc này cũng không có, thì đừng tham gia nữa. Ông ngoại tôi là nhà sưu tầm. Mấy món này tôi thấy từ nhỏ đến lớn rồi. Bạc Vân Kiêu, anh thua chắc rồi. Để tôi trước. Chết rồi. Tập đoàn Bạc Thị chưa từng đụng đến đồ cổ. Tôi mù tịt mấy thứ này. Anh có rành đồ cổ không? Tôi chỉ là thân trâu ngựa làm thuê, làm gì có tiền chơi món này. Ba ơi mau lên, mình cũng đi xem đi. Lập Xuyên, chọn cho kỹ vào, thành bại là ở bước này đó. Mẹ yên tâm đi, ở món này con cũng là nửa chuyên gia rồi. Món này đi. Hấp tấp thế, anh không xem kỹ hơn à? Đồ cổ tôi thấy từ nhỏ nhiều hơn muối các người đã từng ăn. Tôi nhìn một cái là biết giá. Tôi cần phải giống các người sao? Số tiền quẹt thẻ 20 triệu. Xin lỗi nhé, món đắt nhất đã bị tôi mua mất rồi. Các người cứ chọn từ từ đi. Bỏ 20 triệu mua một đống đất, cũng dám tự xưng là chuyên gia à? Người này có bị ngốc không vậy? Không đẹp, không đẹp. Cái nào cũng xấu hết. Ba, con thích cái này.
Cái loại ngọc bội rách này ở tiệm đồ cổ đầy ra. Ông thương con gái cưng của ông mà phải không? Mua đi, mua ngay cho nó đi. Ông có dám mua không? Sếp, đây là tiền ngài bán hết gia sản mới gom đủ 20 triệu đó. Ngài không thể nghe lời một đứa trẻ con được. Chú ơi, cái này đẹp lắm, lấp lánh ánh vàng. Nhỏ tuổi vậy mà đã bị lão thị rồi hả? Ngọc bội làm bằng ngọc, làm gì có ánh vàng. Bạc Vân Kiêu, mày không phải đang nuôi một đứa ngốc đấy chứ? Bà mới là đồ ngốc. Cả nhà bà toàn là đồ ngốc. Bà ơi, dùng cái này làm bà ta tức chết đi. Cục cưng ơi, cháu làm thế không phải chọc tức bà ta, mà là hại chết sếp đấy. Con không hại ba đâu, con đang giúp ba đây này. Được rồi, vì chúng ta đều không hiểu, chỉ bằng nghe lời Đồng Đồng. Ba tin Đồng Đồng. Quẹt thẻ. Số tiền quẹt thẻ 20 triệu. Hắn lại tin tưởng lời một đứa trẻ như vậy. Đến cùng là có bản lĩnh. Ai đầu óc lú lẫn. Bạc Vân Kiêu, giờ mày hết tiền rồi nhé. Để xem mày lấy gì đấu với tao. Thợ ba con bán cái ngọc bội này là có thật nhiều tiền. Còn thứ trong tay chú mới là thứ không đáng giá. Được rồi, Cố tổng, mau công ba giá đi. Tôi không chờ nổi rồi, muốn xem bọn họ khóc lóc đau đớn. Vừa nãy tôi đã thấy rồi. Hòn đá đất sét, vàng và bạc. Vàng là quý giá nhất. Cục đá của chúng ta chắc chắn là thứ ít giá trị nhất. Đồng Đồng sao thế? Ba, con đoán của chú ấy là hàng giả. Nhiều nhất chỉ đáng 100 tệ. Câm mồm. Đồ tao chọn nhất định là quý nhất. Đồ bọn mày chọn mới là không đáng một xu. Vậy thì cứ chờ xem. Đồng Đồng nói không sai. Thứ trên tay anh đúng là hàng giả. Chỉ đáng 100 tệ. Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Cô nhìn lại cho kỹ xem. Đây là chúng ta bỏ ra 20 triệu mới mua được. Sao chỉ đáng có 100 tệ được? Cô chắc chắn là nhìn nhầm rồi. Lập Xuyên nhà chúng tôi cũng là nửa chuyên gia đấy. Gia đình tôi đời đời làm nghề này, cho nên căn bản không thể nhìn nhầm. Không tin thì anh có thể xem dưới đáy bình. Còn ghi cả ngày sản xuất nữa. Cái này ngày 1 tháng 1 năm 2026. Hóa ra là hàng mới năm nay. Bạc nhị thiếu gia lại còn coi nó là đồ cổ. Lại còn mất trắng 20 triệu. Đúng là hạng người gì cũng có thể làm chuyên gia cơ đấy. Câm mồm. Chúng mày đây là đang lừa người. Luật chơi tôi đã nói từ trước rồi. Cũng là sau khi các người đồng ý mới tham gia. Chuyện này cũng như đổ thạch, như chứng khoán. Tự anh nhìn nhầm, không thể trách người khác. Được, tôi nhận. Tôi không tin cái ngọc bội rách trong tay nó có thể đáng giá hơn của tôi. Đồng Đồng, cái này trong tay Đồng Đồng là một vị quân vương thời cổ đại. Ngọc bội dùng để hiệu triệu quân đội. Đến nay đã có lịch sử 2000 năm. Cái gì? Cái ngọc bội trong chẳng có gì nổi bật này lại là đồ cổ chính hiệu. Là đồ vật vua chúa thời xưa dùng. Vậy nó đáng giá bao nhiêu tiền? 2000 năm chỉ truyền lại được một cái này thôi. Đương nhiên là giá trị liên thành. Ước tính khiêm tốn cả 100 triệu. Đồng Đồng lại nói trúng rồi. Mắt của tiểu thư nhỏ thật là được khai quang rồi nha. Tiểu thư đúng là cái chậu tụ bảo, là cây đào tiền đó. Vậy bây giờ chú tin con chưa? Tin rồi, tin rồi. Chú sau này sẽ là đàn em của con, sẽ nhất nhất nghe theo con. Vậy giờ con thu nhận chú nhé. Không, không, chuyện này không thể nào. Nếu nó là đồ cổ thì sao tao có thể không nhìn ra được? Điều này là không thể. Cố tổng, cô nhất định là nhìn nhầm rồi. Cái này, cái ngọc bội hỏng này ở phố đồ cổ có đầy. Làm sao có thể đáng giá như vậy được chứ? Những thứ mọi người thấy đều là đồ của văn nhân đời sau, tùy tiện đeo chơi, căn bản không đáng giá. Bảo vật tượng trưng cho quân quyền và hoàng quyền.
Chỉ có duy nhất một cái này. Đây là món đồ mà trưởng bối nhà tôi sưu tầm nhiều năm. Tôi tuyệt đối không nhìn lầm. Đồng đồng, cái này là 100 triệu đấy. Cất kỹ vào nhé. Cô bé, cái ngọc bội này cháu có bán không? Bác sẵn lòng trả 100 triệu. Con tự chọn, con tự quyết định. Con bán, nhưng con muốn nhận tiền ngay. Ba ơi, chúng ta có tiền rồi. Chúng ta có tiền rồi. Đồng đồng, cảm ơn con. Số tiền này coi như ba mượn của con. Sau này nhất định sẽ trả con. Không cần trả đâu ạ. Chúng ta đều là người một nhà. Là của đồng đồng cũng là của ba. Tôi tuyên bố, tập đoàn Cố Thị đã chọn đối tác hợp tác chính là Bạc Vân Kiêu. Bạc tổng, đồng đồng, có thể mời hai người dùng bữa được không? Bàn bạc chút về chuyện hợp tác. Vâng ạ. Lập Xuyên, thầy pháp đó tìm được rồi. Bạc Vân Kiêu, vận may của mày sắp là của tao rồi. Hôm nay cảm ơn Cố tổng đã chiêu đãi. Ngày mai tôi sẽ đích thân đến tập đoàn Cố Thị ký hợp đồng với cô. Người mà anh nên cảm ơn nhất là đồng đồng. Đúng vậy. Con bé chính là tiểu phúc tinh trong cuộc đời tôi. Tôi nhất định sẽ nuôi dạy con bé thật tốt, cưng chiều và yêu thương con bé, bảo vệ con bé cả đời. Tôi nhớ lần trước khi gặp đồng đồng, con bé sống cùng bà nội sống cùng nhau. Bây giờ bà mất rồi. Ba mẹ ruột của con bé chưa từng đến tìm con bé sao? Con bé chưa bao giờ nhắc đến ba mẹ ruột của mình. Chắc là đều không còn nữa rồi. Vì vậy đành phải sống cùng bà. Theo tôi biết, con bé cũng được bà nhận nuôi. Một đứa trẻ vừa xinh đẹp, vừa hiểu chuyện, lại mang phúc khí, nhất định không phải con nhà bình thường. Anh có từng nghĩ, nếu một ngày ba mẹ ruột của con bé tìm đến? Cảm ơn đã nhắc nhở, tôi sẽ cân nhắc. Nếu ba mẹ ruột của đồng đồng muốn đón đồng đồng về nhà, đồng đồng sẽ chọn họ. Ai là chọn tôi đây? Mình mới làm ba của con có mấy ngày, sao có thể sánh được với ruột thịt thân sinh chứ? Dù con chọn thế nào, chỉ cần con vui vẻ, ba đều ủng hộ con. Ba ơi, ba làm sao thế ạ? Tiểu thư, bác sĩ nói mắt của bạn tổng lại có triệu chứng mù lòa. Chỉ là không giống như trước đây. Triệu chứng lần này chỉ xuất hiện một chút rồi biến mất, không tiếp tục phát triển. Chắc chắn là họ lại muốn dùng chiêu cũ để hại ba. Chú Lý ơi, chú dẫn người đi theo con. Đi đâu vậy? Bắt kẻ xấu đi. Bệnh viện nói là mắt Bạc Vân Kiêu vẫn còn rất tốt. Sao cách này lại không được nữa rồi? Không phải là không tác dụng, mà là tôi kịp thời dừng tay lại. Không thể dừng tay được đại sư. Lần này ngài nhất định phải giúp chúng tôi. Xong việc rồi sẽ không để ngài thiệt đâu. Thay người đổi vận cần tiêu tốn rất nhiều nguyên khí. Các vị đến đây tay không? Đây là định tay không bắt sói trắng sao? Chẳng phải là muốn tiền sao? Ngài cứ ra giá đi. 50 triệu. Lần trước có 5 triệu, sao lần này nhiều vậy? Lần trước là chỉ thử chút thôi. Lần này tôi dám bảo đảm, bất kỳ ai cũng không phá được trận pháp của tôi. Còn người bị ngài đổi vận kia thì sao?
Nó chỉ có một con đường chết thôi. 50 triệu thì 50 triệu. Mẹ, đưa tiền đi. Nhưng mà chúng ta vừa mới mất 20 triệu. Làm gì có nhiều tiền vậy? Bây giờ trong tài khoản dùng được chỉ có 2 triệu thôi. Nhìn con làm gì vậy? Một tháng tiền tiêu vặt của con cũng chỉ có 1 triệu thôi. Không có tiền thì đổi vận gì, cút ra ngoài. Không có tiền đổi vận cái gì, cút đi. Đại sư, ngài hãy linh động một chút, chúng ta cứ làm xong việc đã. Đợi Lập Xuyên nhà tôi lên làm tổng tài tập đoàn Bạc Thị. Đừng nói 50 triệu, 500 triệu cũng không thành vấn đề. Linh động thì cũng có thể. Nhưng các người cũng phải cho tôi thấy thành ý chứ. Thành ý? Ngài cứ nói thẳng đi. Nhìn tôi làm gì? Phòng của tôi á? Chỉ có một mình tôi, đường khí rất nặng. Có những lúc cũng cần thái âm bổ dương. Pháp trận tôi bày mới hiệu quả hơn. Phu nhân, nhị thiếu gia, các vị thấy sao? Anh ơi, mẹ ơi, ông ấy có ý gì vậy? Đao Dao, chuyện này anh nhờ em đấy. Xong việc rồi, anh nhất định không phụ em. Anh đối với em từ nhỏ đến lớn thế nào? Trong mắt em còn coi anh là anh ruột không? Việc nhỏ này cũng không muốn giúp anh sao? Buông ra, anh buông em ra. Mẹ, mau cứu con với. Mẹ. Mẹ, nó đã đi trước chúng ta một bước rồi, giành được hợp tác rồi. Còn tiếp tục thế này chúng ta chỉ có nước bị nó chà đạp. Đao Dao, con cứ nghe anh con đi. Mẹ sau này sẽ đối xử tốt với con. Mẹ, con là con gái ruột của mẹ mà. Mẹ, nói nhảm gì đấy, ngoan ngoãn một chút, nếu không thì đừng trách. Phu nhân, nhị thiếu gia quả nhiên có thành ý. Cứ yên tâm, khi việc thành chính là ngày tận số của Bạc Vân Kiêu. Vậy làm phiền đại sư rồi. Chúng tôi không quấy rầy việc của đại sư nữa. Đao Dao, anh con không thể thua. Con đừng trách mẹ nhé. Đi thôi. Mẹ, anh ơi, đừng bỏ em. Đừng bỏ. Đừng lại đây. Tiểu mỹ nhân, anh và mẹ em đều không cần em nữa rồi. Vậy ngoan ngoãn theo ta đi. Ta đảm bảo sẽ đối xử tốt với em. Cút đi. Đừng rượu mời không uống lại thích uống rượu phạt. Đừng trách ta không khách khí. Tiểu bảo bối, ta sẽ nhẹ nhàng thôi. Ta tuổi già rồi, nhưng sức vẫn tốt. Anh Lý, chúng ta đi đâu vậy? Tôi cũng không biết. Cứ đi theo là được. Dự án đã bắt đầu rồi. Chúng ta còn nhiều việc phải làm lắm. Sao lại chạy theo một đứa trẻ thế này? Chú kia kìa. Đừng nói nhảm nữa. Việc này mà không xong thì dự án cũng chẳng còn đâu. Mau lên. Nhanh lên. Thật là xinh đẹp mơn mởn, tiểu thư Khuê Cát. Hôm nay ta muốn nếm thử cho đã. Đứng lại. Ba tôi là tổng tài tập đoàn Bạc Thị, Bạc Chí Hào. Hôm nay nếu dám động vào tôi, ba tôi sẽ không tha cho ông đâu. Sau ngày hôm nay, tổng giám đốc tập đoàn Bạc Thị chính là người vừa nãy tự tay giao em vào tay ta. Bạc Lập Xuyên đó. Em cứ nghe lời ta đi. Thư ký Lý, cứu tôi. Đại tiểu thư, cái người đó ức hiếp tôi. Mau báo cảnh sát bắt hắn đi. Các người là ai? Dám xông vào đạo quán của ta? Ta là đại sư được mọi người kính ngưỡng đấy. Học được chút tà môn ngoại đạo đã dám ra vẻ đại sư hại người. Ông không biết xấu hổ à? Ông nói ông là đại sư. Thế tôi hỏi ông, sư phụ ông là ai? Tu ở ngọn núi nào? Sư phụ gì? Núi nào cơ? Tôi Các người không đi thì ta cho các người hồn phi phách tán. Ta cho các người hồn bay phách lạc. Giả thần giả quỷ. Chú Lý ơi, đánh hắn đi. Thiên
thiên linh linh, địa linh linh, chứ vị thần tiên hiển linh, thiên linh linh, địa linh linh, chứ vị thần tiên hiển linh. Sao không linh nữa rồi? Thiên linh linh, đó là vì cháu tới đây. Rốt cuộc cháu là ai? Dù sao cũng không phải người xấu. Hôm nay cháu cứu cô đó. Nếu cô còn dám theo họ mà hại ba cháu thì cháu nhất định sẽ đánh cô bẹp dí luôn. Yên tâm đi, sẽ không bao giờ theo họ hại anh cả nữa. Vậy còn được. Tiểu thư, áo của hắn sờ vào là biết giả ngay. Trên Shopee 50 tệ mua được 2 cái. Hắn chính là kẻ lừa đảo. Con đã nói rồi mà, người tu đạo làm gì có loại vô sĩ như mày. Nào, đưa hắn cho chú cảnh sát, để hắn không ra ngoài hại người nữa. Đi thôi. Đi. Xin lỗi, anh cả. Em sau này sẽ không bao giờ làm bất cứ điều gì tổn hại đến anh nữa. Anh cả, anh tha thứ cho em, được không? Nếu anh cần, em có sẵn sàng đứng ra vạch trần những việc ác mà mẹ và anh trai em từng làm trước đây không? Họ không phải mẹ và anh trai em. Sau này nhé, em chỉ đứng về phía anh cả thôi. Anh cả, sau này muốn em làm gì, em đều đồng ý. Sao lại bị cảnh sát bắt đi chứ? Tác pháp đó đã thành chưa? Bạc Vân Kiều có mụ bắt chưa? Mẹ với anh vừa đi thì cảnh sát tới ngay, nói hắn là kẻ lừa đảo. Hang ổ của hắn cũng bị đập tan. Sao ông ta lại là lừa đảo được? Trước đây chẳng phải đổi mệnh đã thành công sao? Trước kia bảo đến muộn là đến muộn, bảo chửi người là chửi, bảo nó đầu độc ba thì nó chẳng phải vẫn ngoan ngoãn đi làm đó sao? Làm sao ông ta có thể là kẻ lừa đảo được cơ chứ? Em làm sao biết được? Có phải em giở trò không? Em không chịu ngủ với ông ta. Em là em gái ruột của anh đấy. Lương tâm của anh bị chó ăn mất rồi à? Đào Giao, con cũng đừng giận nữa. Việc này chưa thành. Anh trai con nó cũng nôn nóng quá thôi. Mẹ đem con vứt cho một gã đàn ông ghê tởm như thế. Từ lúc bước vào cửa, mẹ chưa từng hỏi con có ổn không. Con không có người mẹ như mẹ. Đào Giao, từ khi con nhỏ này xuất hiện, Bạc Vân Kiều càng ngày càng tốt, còn chúng ta thì càng ngày càng lụi bại. Mẹ đã tra ra con bé này bị bỏ rơi bên vệ đường, được một bà lão nhận nuôi. Sau khi bà lão đó mất, không hiểu sao lại đi theo Bạc Vân Kiều. Con nói xem, nếu con nhỏ này cha ruột tìm tới tận cửa, Bạc Vân Kiều hắn có dám không giao người sao? Chú ý này hay đấy. Nếu như lại cho con nhỏ đó cút đi, thì Bạc Vân Kiều căn bản không phải là đối thủ của chúng ta. Hợp tác vui vẻ. Đồng đồng. Đồng đồng. Đồng đồng. Các người là ai? Chúng tôi là cha mẹ ruột của Đồng Đồng. Năm đó không cẩn thận đã làm lạc mất Đồng Đồng. Tạ ơn trời đất, hôm nay cuối cùng cũng tìm được con rồi. Cảm ơn anh đã tốt bụng cưu mang Đồng Đồng. Hôm nay gia đình chúng tôi đoàn tụ, không dám phiền anh chăm sóc Đồng Đồng nữa. Chúng tôi đưa con bé về nhà, tự mình chăm sóc. Đồng Đồng, các người nói là cha mẹ ruột của nó, có bằng chứng không? Đây là giám định huyết thống của chúng tôi. Bản báo cáo giám định này là do các người mang tới, không có giá trị. Nếu các người thực sự muốn đưa Đồng Đồng đi, vậy thì báo cảnh sát đi. Dưới sự chứng kiến của cảnh sát, hãy làm lại một bản. Ông trời ơi! Ôi trời, con gái ruột của chúng tôi cũng không chịu trả lại cho chúng tôi. Ai đứng ra bênh vực chúng tôi đây? Các vị là phóng viên phải không? Vạch trần hắn ta đi, hắn là kẻ buôn người, hắn muốn bắt cóc con gái chúng tôi. Đúng rồi, chụp ảnh đi, phơi bày ra đối tác của Cố Thị lại là bọn buôn người. Đăng lên đi, tin tức chấn động đấy. Chụp ảnh mau lên, dành trang nhất. Đừng chụp, đừng chụp, đừng chụp, đừng chụp. Không được chụp, chụp nhanh lên, đừng chụp. Thật nhanh đi.
bọn họ là giả. Hai người các người chính là nhận tiền của Bạc Lập Xuyên đến đây diễn kịch. Ngay cả báo cáo xét nghiệm ADN này cũng là do các người làm giả. Cô vu khống. Cô mới là đồng bọn của bọn buôn người ấy. Các người muốn con gái tôi bắt cóc vào trong núi sâu. Bọn buôn người. Nhắc đến bọn buôn người à, tôi lại thấy hai vị trước mắt trông khá quen mắt. Hình như tôi trong chuyên mục pháp luật nào đó đã thấy mặt các người trên lệnh truy nã. Không lẽ các người mới là bọn buôn người à? Mau tra xem có phải không? Anh nói bậy. Chúng tôi không phải bọn buôn người. Đứa nhỏ này vô lương tâm, cha mẹ ruột cũng không nhận. Đi, không cần nữa. Đúng vậy, tôi đã tra rồi. Bọn họ chính là những kẻ từng lên báo bọn buôn người đang bị truy nã. Đưa bọn họ đến đồn cảnh sát. Chúng ta không chỉ lập công mà còn có tiền thưởng nữa. Các người nhầm rồi. Chúng tôi không phải bọn buôn người. Không phải bọn tôi. Không phải bọn buôn người. Em đã theo dõi Bạc Lập Xuyên, phát hiện hắn ta tìm hai người này. Em liền điều tra lai lịch của bọn họ. Suýt nữa thì đến muộn rồi. Đồng Đồng, con không sao chứ? Con khỏe lắm ạ. Cô Út. Đại tiểu thư, nhị thiếu gia mời cô về một chuyến. Còn dám giúp đỡ bạn Vân Kiêu phá hỏng việc tốt của chúng ta, còn không biết ai mới là anh ruột của mày. Anh đưa em vào giường của lão già đó. Sao anh không nghĩ anh là anh ruột của em, còn dám cãi à? Mày muốn làm loạn à? Đao Dao, còn không quỳ xuống xin lỗi anh mày đi. Con không sai. Ngay cả em gái ruột mình cũng đánh thì khác gì súc sinh. Đúng vậy, con chó vàng nhà bà hàng xóm còn không bằng nữa. Câm miệng, nó là em gái tao. Tao muốn đối xử thế nào cũng được. Không đến lượt mày là người ngoài xen vào. Mẹ cũng nghĩ vậy sao? Mẹ cũng nghĩ con là tài sản riêng của mẹ, có thể tùy ý đem cho người khác, có thể tùy ý đánh đập chửi mắng sao? Đao Dao, cái này, nếu anh hai con có được công ty, con còn thiếu thứ gì nữa? Sao con ngay cả việc nhỏ này cũng không chịu giúp anh ấy chứ? Việc nhỏ. Sự trong sạch của con. Sự trong sạch của con trong mắt mẹ chỉ là việc nhỏ thôi sao? Mẹ, con còn là con ruột của mẹ không vậy? Đao Dao, sao con lại không phải con ruột của mẹ được chứ? Nhưng chuyện này liên quan đến tương lai của anh hai con. Anh ấy, nếu anh ấy thành đạt thì cả mẹ con mình đều tốt, đúng không? Từ nhỏ đến lớn, trong mắt mẹ chỉ có anh trai con. Mẹ chưa từng quan tâm đến con. Đợi sau này mẹ giàu sang rồi, liệu còn ngày nào tốt đẹp cho con nữa không? Không phải vậy đâu Dao Dao, con nghe mẹ giải thích mẹ. Mẹ phí lời với nó làm gì? Nếu nó chịu nghe lời đại sư sớm hơn, Bạc Vân Kiêu đã chết từ lâu rồi. Nếu nó không phá hỏng chuyện của chúng ta, con nhỏ này đã sớm đem cho người khác rồi. Mày là đồ phản trắc. Hôm nay ta phải dạy cho mày một bài học. Lập Xuyên, con phải hứa với mẹ, ngay khi có được công ty, phải đưa ba ra nước ngoài ngay. Người ba toàn mùi ông già, mẹ ngửi thấy là muốn ói. Mẹ không muốn hầu hạ một ngày nào nữa. Yên tâm đi mẹ, đến lúc đó con sẽ tìm cho mẹ 10 anh trai trẻ, hầu hạ mẹ thoải mái dễ chịu. Những năm qua, những ấm ức mẹ chịu từ ba, con sẽ bù đắp lại hết. Con đang chết tiệt, mày ghi mấy thứ này làm gì? Mày muốn hại chết mẹ ruột mày sao? Lập Xuyên, mau giật lại điện thoại đi. Lập Xuyên, mày cút ra cho tao. Bảo ai cút? Bảo ai cút? Ba. Ba. Thồng ơi, giờ này sao ba lại về? Tôi lại không hề biết. Sau lưng, bà lại chê bai tôi đến thế. Lúc đầu bà gả cho tôi, sao không chê tôi già? Nhà bà nhận của tôi 5 triệu sính lễ, sao không chê tôi già? Thồng ơi, em sai rồi, bà đừng làm phiền tôi. Giờ nhìn thấy bà là tôi thấy ghê tởm. Bà lập tức cút đi. Mai tôi sẽ cho luật sư gửi giấy ly hôn cho bà. Sau này bà không còn là người nhà họ Bạc nữa. Thồng ơi, em biết sai rồi. Em sống với anh hơn 20 năm, sinh con đẻ cái cho anh nhất định phải tha thứ cho em, ông xã. Ba, con cũng biết sai rồi. Những lời đó đều là lời say của con lúc say rượu thôi. Mẹ cũng không nói như vậy đâu. Mẹ sau đó còn nói, sau này sẽ chăm sóc ba thật tốt cả đời. Tất cả là tại Bạc Lập Giao, con bé chỉ ghi âm được một nửa, muốn hãm hại mẹ con. Ba đã chiều hư con rồi. Suốt ngày chỉ biết ăn chơi trác tán, không biết trời cao đất dày. Nhìn con bây giờ xem, sao ba có thể yên tâm giao công ty cho con được? Ba đã xem báo cáo quý tháng trước của công ty chưa? Con đã sửa đổi rồi.
Ba tin con đi, cho con một cơ hội. Ba, con thề, con sau này sẽ không bao giờ uống rượu nữa. Ba tha thứ cho con đi. Tha lỗi cho em đi, ông xã. Em sai rồi. Được rồi. Ông xã, anh đã tha lỗi cho chúng em chưa? Mọi người đứng lên đi. Cảm ơn ba. Cảm ơn ông xã. Ba. Ông già này thật dễ lừa. Sau này nếu bị đuổi ra khỏi nhà, không ai phụng dưỡng tuổi già, thì thật là đáng thương. Gieo nhân nào gặt quả nấy. Cho dù kết cục có như vậy, thì đó cũng là điều ông ta đáng nhận. Con im miệng đi. Con trai ba là Lập Xuyên, cho dù có không hiểu chuyện, nó cũng chưa từng nghĩ tới hạ độc hại ba. Con có tư cách gì mà chỉ trích nó? Vậy sao? Vậy thì tiếp theo, ba nên chuẩn bị tinh thần. Sự thật phía sau, ba chưa chắc đã chịu nổi đâu. Con nói vậy là sao? Cô Lập Giao, cô còn nhớ cô đã hứa với ba cháu điều gì không? Đương nhiên cô nhớ chứ. Cô sẽ đứng ra vạch trần tất cả những việc ác họ đã làm. Vậy còn đợi gì nữa, nhanh lên đi. Bạc Lập Giao, em nói bậy bạ gì thế? Tôi không nói bậy. Ba, những việc ác họ đã làm đâu chỉ có một chuyện này đâu ạ. Bạc Lập Giao. Bạc Lập Giao, mày muốn chết à? Nếu hôm nay em không nói gì, thì anh sẽ tha cho em sao? Nếu em cứ nhẫn nhịn cho qua, thì một ngày nào đó trong tương lai, em vẫn sẽ bị anh đưa lên giường một gã đàn ông nào đó. Vậy sao em không nói chứ? Mày, Đao Giao, con đang nói gì vậy? Ai muốn đưa con lên giường đàn ông? Mấy hôm trước, mẹ và anh hai suýt nữa đã đưa con lên giường của một lão già. Lão già đó chính là kẻ họ tìm đến, kẻ lừa đảo đổi vận cho đại ca. Lúc đó đại ca bỏ thuốc cho ba, cũng đều là kế hoạch của họ. Rồi sau đó để kẻ lừa đảo đó điều khiển hành vi của đại ca, khiến đại ca làm mất lòng khách hàng, rồi lại khiến đại ca bỏ độc cho ba. Mục đích của họ chính là cướp công ty. Mục đích của họ chính là muốn hại chết đại ca. Bạc Lập Giao, vu oan cho anh ruột và mẹ ruột của cô, rốt cuộc thì có lợi gì? Rốt cuộc nó đã cho cô cái gì? Đại ca và Đồng Đồng đã cứu con. Nếu không nhờ họ, con đã sớm bị lão già đó làm ô uế rồi. Con không cần lợi ích gì, con chỉ muốn đòi lại công bằng cho con. Thồng ơi, bạn không có nói lại tái phát rồi. Lắc đi, em sẽ đưa nó đi kiểm tra ngay. Buông ra. Ba, nếu ba không tin, có thể đích thân đi xem. Lão già giúp chúng làm chuyện ác đó hiện đang bị nhốt trong đồn cảnh sát. Con nói đi. Hôm đó con bỏ thuốc là bị người khác điều khiển, có thật không? Nếu con nói là thật, ba có tin không? Con xin ba đừng đánh nữa. Ba, đừng đánh nữa. Thồng ơi, đau quá. Đây là tài liệu điều tra của sở cảnh sát. Tên đạo sĩ đó quả thật có chút tà môn ngoại đạo. Theo lời khai của hắn đã nhận 1000 vạn của Nhị thiếu gia, Diền đã bị bắt hợp pháp, lại dám làm chuyện hèn hạ như vậy. Lần sau có phải định hại chết cả tao nữa? Ba, con sai rồi, con không dám nữa. Xin ba cho con một cơ hội. Con sai rồi ba. Chồng ơi đừng đánh nữa. Đau quá. Xử lý đi. Mạnh tay vào. Ba, con là con trai của ba mà. Ba, mạnh tay vào. Ba. Ba đã ly hôn với Hạ Minh Nguyệt rồi. Tiền của công ty, mụ ta và Bạc Lập Xuyên một xu cũng không lấy được. Con không cần phải ra ở riêng nữa. Mọi việc của công ty sau này giao toàn quyền cho con xử lý. Ba sẽ không can thiệp nữa. Vậy ba định thế nào? Ba ấy à, quyết định ra nước ngoài dưỡng già rồi. Đại ca cứ yên tâm đi. Em sẽ đi theo, nhất định sẽ chăm sóc ba thật tốt. Bạc tổng, cuối cùng ngài cũng dọn về rồi. Đại thiếu gia, họ tự xưng là cha mẹ ruột của tiểu tiểu thư, muốn đón tiểu tiểu thư về nhà. Muốn đón tiểu tiểu thư về nhà. Các người đều do Bạc Lập Xuyên tìm đến phải không? Bạc Lập Xuyên đã bị đuổi khỏi nhà họ Bạc rồi. Các người không biết, các người ở đây diễn kịch cho hắn ta thì sẽ không lấy được tiền đâu. Mau đi đi. Tháng Giêng 4 năm trước, chúng tôi ở bệnh viện nhân dân đã làm mất đứa con gái mới sinh. Trong tã lót còn đặt một mảnh giấy viết tên của con bé là Tô Đồng Đồng. Con bé trước tiên được một bà lão sống một mình nhận nuôi. Sau khi bà lão qua đời, lại được một người trẻ tuổi đón đi. Những điều này đều khớp cả chứ. Những chuyện này đều là Bạc Lập Xuyên nói với các người đúng không? Tôi không biết Bạc Lập Xuyên là ai, nhưng có một việc có thể khẳng định, trừ phi là người thân cận, nếu không thì sẽ không biết trên thắt lưng của Đồng Đồng có một vết bớt hình hoa mai.
Chuyện này, Bạc Lập Xuyên chắc là không biết được đâu nhỉ. Việc này thì phải hỏi Phúc Ma rồi, là Phúc Ma hàng ngày tắm cho Đồng Đồng. Sau lưng cô chủ nhỏ, thật sự có một vết bớt hoa mai. Con gái cưng của mẹ cuối cùng đã tìm được con rồi. Con không cần mẹ, con cần ba. Con không cần mẹ, con cần ba. Tôi sẽ không vì một vết bớt mà để các người đưa Đồng Đồng đi. Các người cũng thấy rồi đó. Bây giờ con bé không nhận các người. Ôi trời, Mục Tuyết, con bé mới 4 tuổi, nhất thời không chấp nhận được cũng là bình thường. Mấy hôm nữa chúng ta quay lại, cho họ chút thời gian. Chúng tôi ở khách sạn Huy Hoàng. Có việc gì cứ liên lạc với chúng tôi, đi thôi. Ba, họ thật sự là ba mẹ ruột của con phải không? Ba cũng không rõ. Nhưng ba nhất định sẽ điều tra rõ ràng, không để người lạ đưa con đi. Vâng, nhưng dù là ruột thịt, Đồng Đồng cũng không muốn đi với họ. Đồng Đồng không thích họ. Tại sao? Không biết. Chỉ là không thích thôi. Bạc tổng, ông ta vậy mà lại là Tô Áo Thiên của tập đoàn Ca. Ông ta cũng họ Tô, cô chủ nhỏ cũng họ Tô. Chẳng lẽ... Đi điều tra đi. Vâng. Ba, trên này viết gì vậy ạ? Con có phải là con gái của họ không? Kết quả giám định cho thấy họ là ba mẹ ruột của con. Nhưng con không muốn đi với họ. Con không thích họ. Ba, chẳng lẽ con không thể chỉ làm con gái của ba thôi sao? Ba cũng không nỡ xa con. Nhưng mà Tô Áo Thiên này không phải người bình thường. Tập đoàn Ca của ông ta những năm gần đây ở Đông Nam Á nổi lên đột phá. Doanh nghiệp đầu ngành mới nổi, kinh doanh liên quan đến nhiều lĩnh vực công nghiệp mới, gần như thâu tóm toàn bộ thị trường Đông Nam Á. Nói Tô gia là tỷ phú nghìn tỷ cũng không ngoa. Nếu họ thực sự muốn đưa cô chủ nhỏ đi, chúng ta e rằng không ngăn được. Ôi giời ơi Phúc Ma, bà có việc thì nói thẳng đi, đừng có cứ hết hồn lên thế. Tôi chỉ thấy kỳ lạ thôi mà. Họ đã giàu như vậy rồi, muốn bao nhiêu đứa trẻ mà chẳng được tự dưng quay lại tìm cô chủ nhỏ của chúng ta. Với lại, nhà giàu sinh con, nào là bảo mẫu, nào là vệ sĩ, làm sao mà đến một đứa trẻ mới sinh cũng trông không nổi. Năm đó cô chủ nhỏ ấy mà, chuyện bị thất lạc, thực sự quá kỳ lạ. Năm đó cô chủ nhỏ, chuyện bị thất lạc, thực sự quá kỳ lạ. Thằng nhóc thối, bắt chước bà làm gì, cứ hết hồn lên thế. Phúc Ma thông minh quá. Tôi cứ thấy có chỗ nào đó cứ kỳ kỳ. Bà nói vậy, tôi liền hiểu ra tất cả. Trước đây họ nói trong tã lót có để một mảnh giấy, trên đó viết tên cô chủ nhỏ. Bình thường mà nói, trong tã lót tại sao lại bỏ mảnh giấy chứ? Nhất định là người lớn không định nuôi đứa bé này nữa. Nếu không, đang yên đang lành, ai lại bỏ giấy vào tã lót làm gì? Đúng vậy, chắc chắn là như thế. Phim ngắn toàn diễn như vậy. Năm đó chính họ chủ động không cần con, vậy con cũng không cần họ nữa. Cái ông Tô Áo Thiên này, tôi cũng có nghe qua đôi chút. Ông ta trong sự nghiệp thì đứng đầu, nhưng kết hôn nhiều năm mà không có con cái. Có điều nghe nói năm ngoái vợ ông ta sang Mỹ chờ sinh. Bên đó có tin tức gì về chưa? Nhà của Tô Áo Thiên ở Mỹ có cấp độ bảo mật rất cao, vẫn chưa có tin tức gì về vợ ông ta. Sinh con được truyền ra ngoài. Bạc tổng, ngài nói có khi nào họ làm mất con ruột rồi gặp báo ứng, không sinh được con nữa, cho nên muốn đón con bé về thừa kế gia sản. Thế chẳng phải thành, đó là chuyện tốt mà. Cô chủ nhỏ của chúng ta mà về đó thì sẽ trở thành người thừa kế duy nhất của gia sản nghìn tỷ. Nếu điều này là thật thì đúng là nữ chính sản văn bước vào đời thực rồi. Chuyện này e rằng không đơn giản như vậy. Hợp đồng đã ký xong hết rồi. Bạc tổng, anh không đi chuẩn bị dự án, đến chỗ tôi có việc gì thế? Cố tổng, tôi nhớ trước đây cô từng du học ở Mỹ, ở bên đó cô chắc cũng có chút quan hệ. Anh muốn gì? Tôi muốn nhờ cố tổng giúp tôi điều tra một chút Tô Áo Thiên và vợ ông ta năm ngoái ở Mỹ rốt cuộc có sinh con hay không. Tô Áo Thiên, ông ta không phải người bình thường đâu. Tại sao anh muốn điều tra ông ta? Vì Đồng Đồng. Ý anh là Đồng Đồng là con gái của Tô Áo Thiên. Họ đã tìm đến rồi. Nhưng tôi luôn cảm thấy mục đích họ tìm Đồng Đồng không đơn thuần. Cứ giao cho tôi,
Anh Thiên, đã mấy ngày rồi mà không một cuộc điện thoại nào. Anh nói xem có phải Bạc Nhân Kiêu không muốn trả lại con cho chúng ta không? Không đến lượt họ đâu. Tập đoàn Bạc Thị tuy có chút danh tiếng ở địa phương, nhưng sao sánh được với tập đoàn ca của anh. Nếu hắn thật sự dám không thả Đồng Đồng đi, anh cũng không ngại gây cho hắn chút rắc rối. Biết thế này, ngay từ đầu chúng ta nên mang đứa bé theo, cùng lắm thì nuôi ở ngoài, không gặp mặt là được. Lời đại sư dặn em quên rồi sao? Em không quên. Vậy giờ chúng ta phải làm sao? Nếu còn trì hoãn nữa, bên Mỹ sẽ không đợi được đâu. Để anh đích thân đến gặp Bạc Vân Kiêu nói chuyện, em một mình đến gặp đứa bé. Nghe thử suy nghĩ của con bé. Để anh đích thân đến gặp Bạc Vân Kiêu nói chuyện, em một mình đến gặp đứa bé. Nghe thử suy nghĩ của con bé. Cô có việc gì thì nói nhanh lên. Cô chủ nhỏ nhà tôi sắp ngủ trưa rồi. Tôi muốn nói chuyện riêng với Đồng Đồng vài câu. Bà có thể tránh đi một lát được không? Không được đâu. Tôi không thể để cô chủ nhỏ ở lại một mình. Tôi là mẹ ruột của nó. Chẳng lẽ còn không bằng một người ngoài như bà sao? Mẹ ruột mà cũng có thể bỏ rơi con gái ruột của mình, thì thật sự không bằng một người ngoài như tôi. Có phải cô muốn tôi gọi người mời cô ra ngoài không? Cô có gì thì nói đi. Bà Phúc không được đi. Cháu cũng không cho bà ấy đi. Đây là nhà của cháu. Người nên đi là cô. Con. Họ chắc chắn đã làm xét nghiệm ADN rồi. Mấy ngày nay con không hề liên lạc với mẹ. Có phải Bạc Vân Kiêu không cho con biết kết quả không? Ba đã nói rồi là con không cho ba liên lạc với mọi người. Tại sao? Tại sao phải liên lạc? Con có muốn về với mọi người đâu. Ba đã nói rồi là con không cho ba liên lạc với mọi người. Tại sao? Tại sao phải liên lạc? Con có muốn về với mọi người đâu. Chúng ta là cha mẹ ruột của con. Ba con vẫn là tổng giám đốc tập đoàn ca giàu sáng ngang quốc gia. Chẳng lẽ con không muốn về bên ba mẹ ruột, không muốn làm tiểu thư nhà tỷ phú sao? Con không muốn là không muốn. Con đã có ba mà con yêu quý rồi. Các người rốt cuộc muốn gì? Người mẹ như bà sao có thể làm vậy? Xin lỗi, tại mẹ sốt ruột quá. Bao năm qua mẹ nhớ con quá, cho nên mới sốt ruột muốn con về. Nhưng con với cô có thân thiết gì đâu. Trước kia có bà đút cho con ăn, mặc quần áo cho con. Trong nhà chỉ còn mỗi quả trứng gà. Bà không nỡ ăn để dành cho con. Sau này bà mất rồi, ba bị đuổi ra khỏi nhà, còn dùng số tiền ít ỏi cuối cùng lo hậu sự cho bà. Lúc đó các người ở đâu? Tài sản ngàn tỷ của các người còn có thấy đâu. Xin lỗi, đều là lỗi của mẹ. Mấy hôm nữa ba mẹ sẽ rời khỏi đây. Con đi cùng ba mẹ nhé. Sau này mẹ sẽ bù đắp gấp bội cho con, được không con? Vậy con hỏi cô một câu. Hồi đó các người làm mất con, có thật là vô ý không? Đây là hợp đồng 1 tỷ. Tôi biết. Bạc Tổng vừa tiếp quản tập đoàn Bạc Thị, đang rất cần thành tích để lập uy danh. Hợp tác 1 tỷ này có thể giúp cậu đứng vững trong hội đồng quản trị. Tô Tổng, nói điều kiện của ông đi. Hãy giao Đồng Đồng lại cho chúng tôi. Tô Tổng, có thực sự coi Đồng Đồng như con ruột không? Anh nói vậy là ý gì? Nếu ngài yêu con bé thì phải dùng chân tâm bù đắp những năm tháng đã nợ nó, chứ đừng dùng tiền chèn ép kẻ ngoài như tôi. Hơn nữa, Đồng Đồng không phải món hàng, không đến lượt tôi với anh qua lại đùn đẩy. Nếu Đồng Đồng muốn đi cùng các người, tôi không cản. Nhưng nếu con bé không muốn, tôi cũng không coi nó là hàng hóa để đổi lấy hợp đồng. Hợp đồng này Tô Tổng cứ mang về đi. Cách ngài làm chỉ khiến tôi thấy
Ngài đưa Đồng Đồng đi là có dụng ý. Bạc tổng là người làm ăn, dùng một đứa trẻ không cùng máu mủ đổi lấy hợp tác 1 tỷ. Anh không thiệt. Về kinh tế thì không lỗ, nhưng về lương tâm thì sợ bị báo ứng. Bạc tổng, hẳn anh đã biết tôi là ai rồi. Làm sụp đổ tập đoàn Bạc Thị, tôi vẫn đủ sức làm thế. Tôi xin tiếp đến cùng. Cô chủ nhỏ, để bà dẫn cô chủ lên lầu ngủ nhé. Không muốn, con đợi ba về rồi mới ngủ. Ba ơi! Ba đâu rồi chú Lý? Tiểu thư nhỏ, công ty xảy ra biến cố khẩn cấp, Bạc tổng vẫn đang bận ở công ty. Chú về lấy cho ba cháu quần áo may mặc, tiện thể nói với mọi người một tiếng. Mấy ngày này không cần đợi anh ấy về nữa, anh ấy có lẽ không có thời gian về nhà ở. Có chuyện gì vậy à? Lúc khó khăn nhất trước đây cũng chưa thấy đại thiếu gia không về nhà vậy. Ban ngày, Tô Áo Thiên tới gặp tổng giám đốc Bạc, bắt tổng giám đốc Bạc giao tiểu thư nhỏ ra. Tổng giám đốc Bạc đã từ chối anh ta. Buổi chiều, mấy đối tác lớn. Buổi tối cổ phiếu công ty lao dốc, giá trị thị trường của công ty bốc hơi hơn chục tỷ. Bạc tổng giờ thực sự không có thời gian về nhà. Phúc Ma, mấy ngày này tiểu thư nhỏ xin nhờ bà chăm sóc. Hóa ra là con đã làm hại ba. Anh Thiên, tình hình bên Mỹ không tốt. Anh nói xem, Đồng Đồng có chịu đi cùng chúng ta không? Công ty của Bạc Vân Kiêu không trụ được mấy ngày. Đợi thêm chút nữa. Đi ngủ đi. Đồng Đồng, hãy tha cho công ty của ba con. Con sẽ đi với hai người ngay. Tiểu thư nhỏ, dậy đi nào. Mặt trời chiếu mông rồi. Lạ thật, tiểu thư nhỏ trước đây có ngủ nướng đâu. Tiểu thư nhỏ đâu rồi? Chết rồi, tôi để lạc tiểu thư nhỏ mất rồi. Bà Lô, Phúc Ma, con là Đồng Đồng. Tiểu thư nhỏ, con đi đâu vậy? Con đi với họ rồi. Bà giúp con nói với ba một tiếng nhé. Tiểu thư nhỏ, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Tại sao con tự mình không từ biệt đại thiếu gia? Con không dám. Con sợ nghe thấy giọng của ba. Con sẽ không muốn đi nữa. Con mà ở lại thì chỉ làm hại ba thôi. Tiểu thư nhỏ, tiểu thư nhỏ. Ba ơi, ba phải tự chăm sóc bản thân thật tốt. Tạm biệt. Tôi phải mau đi nói với đại thiếu gia. Tình hình thế nào? Bạc tổng, người của chúng ta vẫn đang cố gắng, nhưng những khách hàng đó không dám đắc tội với tập đoàn K, đều từ chối chúng ta. Chỉ có tập đoàn Cố Thị lên tiếng, nói rằng sẽ tiếp tục hợp tác với chúng ta. Cố Phồn Tinh cũng thật khó xử cho cô ấy. Bạc tổng, hay là để tiểu thư nhỏ? Không thể. Lúc đó họ đã vứt bỏ Đồng Đồng. Lần này cũng nhất định không có ý tốt. Cha ra rồi, bên Mỹ truyền tin về, nói Tô Áo Thiên và Trần Mục Tuyết năm ngoái sinh một đứa con trai, nhưng vì bẩm sinh thận phát triển không tốt, rất cần phẫu thuật ghép thận, nhưng đến giờ vẫn chưa tìm được nguồn thận phù hợp. Nếu vẫn không tìm được, tính mạng đứa trẻ đó khó mà giữ được. Vì vậy, bọn họ đột nhiên tìm đến cô chủ nhỏ là vì muốn lấy thận của cô bé. Anh chị em ruột có quan hệ huyết thống, độ tương thích quả thật sẽ cao hơn. Đồng Đồng đâu? Bây giờ Đồng Đồng ở đâu? Đại thiếu gia, cô chủ nhỏ biến mất rồi. Cái gì? Còn tí nữa bay sẽ cất cánh, chúng ta phải nhanh lên, mau thôi. Đồng Đồng, nhất định phải đợi ba nhé.
Ba ơi, đây là ngựa cười đang thịnh hành nhất năm nay. Chúc công chúa nhỏ của ba luôn tươi cười. Đồng Đồng, đoán xem ba mang quà gì cho con nào. Quà gì vậy hả? Đây này, là ngựa cười đang thịnh hành nhất năm nay. Chúc công chúa nhỏ của ba luôn tươi cười. Cảm ơn ba, con thích lắm. Ba cũng phải luôn vui vẻ nhé. Đồng Đồng không thể ở bên ba nữa rồi. Đồng Đồng à, đến nhà mới, mẹ sẽ mua đồ chơi mới cho con. Con búp bê này chẳng đáng tiền, vứt đi, con không cần đồ chơi mới. Con chỉ cần cái này thôi. Con bé này, sao không chịu nghe lời thế? Người ngoài tặng một món đồ rẻ tiền mà con lại coi như báu vật. Con gái của Trần Mộ Tuyết tôi, sao lại dễ bị lừa như vậy? Ba không phải người ngoài, ba là ba của con, ba sẽ không lừa con. Tô Áo Thiên mới là ba con, sau này cấm nhắc đến người đó nữa. Đưa đây, để mẹ vứt cái thứ rách này đi, đưa mẹ. Mẹ mà vứt búp bê của con thì con sẽ không theo mẹ nữa. Đến nước này rồi, đi hay không đâu còn do con quyết. Đưa đây. Buông con ra. Con không theo mẹ đâu, con muốn tìm ba. Có chuyện gì vậy? Bà ấy giành búp bê của cháu không thích bà ấy. Thì là một con búp bê thôi, em nổi nóng làm gì? Không hiểu sao tim em cứ đập thình thịch, cứ có cảm giác chẳng lành. Đúng lúc quan trọng thế này, chúng ta bỏ con trai lại để đi đón nó. Thế mà trong lòng nó chỉ nghĩ đến người ngoài. Quả nhiên năm đó thầy bói nói không sai, nó đúng là sao chổi. Chỉ biết cướp hết phúc khí của con trai chúng ta. Giờ không phải lúc nói chuyện đó. Nếu con bé thích thì cứ để nó cầm, đợi sang bên đó, cứ cứu con trai trước đã. Đồng Đồng, mẹ đồng ý cho con mang theo con búp bê này đi thôi, được không? Đồng Đồng, Đồng Đồng. Xin chào, cô có thấy bé gái này không? Có phải lúc nãy bé ôm một con búp bê ngựa cười không? Đúng rồi, cô có thấy à? Đúng, lúc nãy bé ở ngay đây vì con búp bê đó. Bé cãi nhau với mẹ. Giờ cả nhà ba người họ đã vào khu vực cửa lên máy bay rồi. Kính mời hành khách đi Mỹ chú ý. Chuyến bay của quý khách sắp cất cánh. Hành khách chưa lên máy bay, vui lòng lên máy bay ngay. Đồng Đồng, Đồng Đồng. Ba, con thực sự phải đi rồi. Con sẽ nhớ ba. Đồng Đồng, con hình như nghe thấy giọng ba rồi. Con hình như nghe thấy giọng ba rồi. Con nghe nhầm rồi, máy bay sắp cất cánh rồi. Nhanh đi thôi. Con thực sự nghe thấy giọng ba rồi. Ba đang ở ngoài kia. Con muốn công ty của Bạc Nhân Kiêu phá sản à? Nghe đây, nếu con bây giờ quay về thì nó sẽ trở thành kẻ ăn xin đầu đường. Con chắc chắn muốn quay về không? Ba, họ là người xấu. Đồng Đồng không thể hại ba được. Anh ơi, bình tĩnh nào, đây là sân bay. Tôi xin lỗi, nhưng tôi thực sự đến tìm con gái. Con gái chúng tôi bị người ta dẫn đi mất rồi. Chính đứa vừa nãy đi vào trong đó, tôi vừa mới kiểm tra rồi mà. Người ta đã xuất trình bằng chứng là một nhà ba người, với lại đứa trẻ không hề có biểu hiện bị cưỡng ép. Các anh chị nói là con gái của mình có bằng chứng không? Cái này, bằng chứng. Không có bằng chứng, vậy mời các anh chị rời khỏi đây, đừng làm rối loạn trật tự của sân bay. Vân Kiêu, về trước đi đã. Chúng ta nghĩ cách khác. Bạc tổng, vé đi Mỹ đã mua xong rồi ạ. Nửa tiếng nữa cất cánh. Gì? Biết rồi. Anh định đi Mỹ à? Thế công ty thì sao? Không lo được nhiều vậy nữa. Bất kể thế nào, tôi cũng phải đưa Đồng Đồng về an toàn. Được. Vậy em đi cùng anh. Thiếu gia, Tô tổng phu nhân đã tìm thấy tiểu thư Út bị lạc năm xưa. Sắp về tới nhà rồi, thật sự đã tìm được rồi à. Nhưng đáng tiếc thật, mọi chuyện đã quá muộn rồi. Làm cẩn thận vào, trước khi tao giải quyết xong con nhỏ đó, đừng để lộ sơ hở. Nếu không, mày và người nhà mày đều phải chôn cùng con nhãi đó. Đứa suối vàng. 都得让我们家人知道，我们家人才能相信。 Đồng Đồng, 我们家人才能相信。 Đồng Đồng, 我们家人才能相信。 đứa suối vàng. 废话， Đứa suối vàng.
Dạ dạ. Thưa ông bà, đưa tiểu thư đi tắm thay đồ, cho con bé ăn no đi, rồi đưa ra sân sau, để bác sĩ kiểm tra sức khỏe cho nó. Vâng, phu nhân. Tiểu thư, đi với tôi nào. Đây chẳng phải là đứa cháu gái lưu lạc bên ngoài của tôi sao? Lại đây, gọi cậu đi, đừng đụng vào con không quen biết cậu. Này, mày. Thị ơi, Thị nhìn nó kìa, không có một chút lễ phép nào cả, đúng là không có gia giáo. Đừng bận tâm đến nó, thì vì một người đàn ông xa lạ và cái thứ đồ hỏng trong tay mà làm loạn lên với tôi và anh rể cậu suốt cả dọc đường. Mọi người ngồi xuống trước đi, để tôi đi xem A Khang. Bấy, thì không thể đi đâu. Có phải A Khang gặp chuyện rồi không? Không có. Thì đừng suy nghĩ lung tung, em vừa mới đi xem rồi. A Khang ngủ rồi, bác sĩ nói không được đánh thức thằng bé. Chúng ta vất vả lắm mới có nguồn thận, A Khang nhất định không được có mệnh hệ gì. Thì yên tâm đi, bác sĩ đã nói rồi, tình hình của A Khang đã có chuyển biến tốt, chỉ cần phẫu thuật là có thể sống. Con bé đó, em thấy mặt vàng vọt, lầy gò, chi bằng cứ để nó tẩm bổ trước, bổ béo lên thì thận cho A Khang mới khỏe mạnh hơn. Anh rể thấy sao? Tử Hào nói đúng. Em cũng mệt cả đường rồi, chúng ta nghỉ ngơi một chút đã, để lát nữa rồi đi thăm A Khang. Đi thôi. Nhóc con, xem cậu con đối xử với con tốt chưa kìa. Để con trước khi chết được ăn mấy bữa no nê. Nghe nói, Tô Áo Thiên để bảo vệ sự riêng tư cho con trai đã mang cả phòng phẫu thuật của bệnh viện dời thẳng về sân sau biệt thự của ông ta. Bên ngoài là hệ thống giám sát không góc chết, lại còn có vệ sĩ canh gác. Nếu chúng ta đối đầu trực diện thì không có phần thắng. Vậy thì phải tìm cơ hội lẻn vào. Nhất định phải gặp được Đồng Đồng trước khi phẫu thuật. Ba, đao dao. Anh, em nghe nói anh đến Mỹ. Em và ba lập tức chạy qua đây. Đồng Đồng bây giờ sao rồi ạ? Bị đưa vào biệt thự nhà họ Tô rồi. Cấp độ an ninh biệt thự nhà họ Tô là hàng đầu. Chúng ta không thể xông vào bừa được, phải nghĩ cách thật kỹ mới được. Bạc Tổng, trong nước có tin truyền đến. Tên đạo sĩ lừa đảo đó đã khai rồi. Năm đó chính là em trai của Trần Mục Tuyết, Trần Tử Hào đã mua chuộc bác sĩ từ trước. Biết được Trần Mục Tuyết hay khi đó là con gái nên đã nói dối lừa Tô Áo Thiên và Trần Mục Tuyết, chính là muốn họ không có con cháu. Nếu họ không có con thì sau này tập đoàn Ca toàn bộ sẽ là của hắn ta. Chiêu này cũng quá hiểm độc rồi. Trần Mục Tuyết còn là chị ruột của hắn sao? Ba mẹ họ mất sớm, là Trần Mục Tuyết một mình làm mấy việc, nuôi nó lớn, cho nó ăn học, nên tình cảm của nó với Trần Mục Tuyết cũng khá phức tạp. Coi đó là điều hiển nhiên, mọi thứ của Trần Mục Tuyết đều là của nó, không ai được dành với nó. Con ruột của Trần Mục Tuyết cũng không được. Đúng là biến thái. Cái con Trần Mục Tuyết này đúng là nuôi phải một con sói trắng mắt. Hai đứa trẻ này đầu thai vào nhà đó đúng là xui xẻo tám kiếp. Nếu vậy thì bệnh của thằng bé kia e rằng cũng không phải tai nạn. Trần Tử Hào, hình như em đã gặp người này. Con quen người nhà họ Tô thế nào? Hôm trước ở một buổi tiệc rượu, có một người đàn ông tiếp cận con, nói muốn xin thông tin liên lạc của con. Lúc đó hắn tự xưng là cậu cả của tập đoàn Ca, tên là Trần Tử Hào. Con còn thấy lạ, chủ tịch tập đoàn Ca không phải họ Tô sao? Cậu cả đổi họ Trần từ bao giờ? Giờ nghĩ lại, chắc chính là hắn. Em có thêm thông tin liên lạc không? Em thấy hắn không phải người đàng hoàng nên em bơ đi. Không ngờ sau tiệc hắn không cam lòng còn muốn chặn xe em. May mà em lái giỏi, tránh được rồi. Dạ đúng rồi, hắn còn đưa em danh thiếp để em tìm. Anh xem này, có phải người này không? Đã tự coi mình là cậu cả tập đoàn Ca rồi. Xem ra hắn rất tin chắc mình là người thừa kế duy nhất của tập đoàn Ca. Vậy thì bệnh của thằng bé chắc chắn không phải tai nạn. Đó là tin tốt. Thế thì hắn sẽ không muốn cậu ấm nhà họ Tô khỏi bệnh, sẽ tìm mọi cách ngăn cản tiểu thư hiến thận. Tiểu thư sẽ an toàn.
Tôi nói sai gì sao? Đồng Đồng cũng là máu mủ nhà họ Tô. Hắn tuyệt đối không để cho thằng bé kia sống, cũng tuyệt đối không để Đồng Đồng sống. Nên hễ trên bàn mổ xảy ra bất cứ tai nạn gì sẽ không ai nghi ngờ hắn. Vậy chúng ta phải nhanh cứu tiểu thư ra. Còn chờ gì nữa, chia ra hành động thôi. Để em hẹn gặp Trần Tử Hào tìm cách lòi ra hết việc hắn đã làm. Chỉ cần khiến Tô Áo Thiên và Trần Mục Tuyết biết tất cả đều là âm mưu của Trần Tử Hào, họ nhất định sẽ nội đấu. Họ một khi rối loạn, chúng ta có cơ hội. Cảm ơn em, Đao Dao. Gặp nguy hiểm thì rút lui ngay. Anh sẽ cho người bảo vệ em trong bóng tối. Yên tâm đi anh, em nhất định sẽ bảo vệ tốt bản thân. Giả lại trước đây là Đồng Đồng đã cứu em, bây giờ đã đến lúc em báo đáp Đồng Đồng rồi. Ba và Tô Áo Thiên cũng từng gặp nhau một lần trên thương trường. Bà sẽ lấy cớ ôn lại chuyện cũ, hẹn anh ta ra ngoài. Chỉ cần anh ta không ở biệt thự, mọi người hành động sẽ thuận lợi hơn. Cảm ơn ba. Đồng Đồng là phúc tinh của con, cũng là phúc tinh của cả nhà họ Bạc chúng ta. Ở tuổi này của ba, có thể làm chút việc cho con bé là vinh dự của ba. Em đã tra rồi, chuyên gia đến nhà họ Tô hội chẩn là một tiền bối em quen trước đây. Chúng ta có thể giả dạng thành nhân viên y tế vào đó, nhất định sẽ gặp được Đồng Đồng. Cảm ơn em. Với em còn khách sáo gì nữa. Đồng Đồng là phúc tinh của anh, cũng là phúc tinh của em. Này, thế còn tôi có thể làm gì? Cậu đi tra thử xem bác sĩ phẫu thuật cho nhà họ Tô nếu muốn giở trò trong ca phẫu thuật, trong số bác sĩ đó nhất định có kẻ bị Trần Tử Hào mua chuộc. Còn nữa, đến lúc đó cậu canh bên ngoài nhà họ Tô. Nếu Đồng Đồng có cơ hội bước ra khỏi nhà họ Tô, cậu không cần lo cho bọn tôi, lập tức hộ tống con bé về nước được. Vì Đồng Đồng, xin nhờ cậy mọi người. Tiểu thư, sao con lại chạy lên đây? Mau đi xuống với ta nào. Thì ơi, trong đó ở là ai vậy? Con vừa thấy ông bác sĩ hôm qua khám cho con đi vào trong đó. Trong đó ở là cậu chủ nhỏ, cũng chính là em trai ruột của con đấy. Con còn có em trai ruột à? Vậy thì tại sao em trai lại trốn trong phòng ạ? Con có thể vào chơi với em không? Không được, tiểu thư, con nhất định không được vào đó đâu. Cậu chủ nhỏ bị ốm rồi, không thể gặp người khác. Em trai bị bệnh gì vậy ạ? Bác sĩ có chữa được cho em không ạ? Tiểu thư, con đừng hỏi nữa. Dạ đúng rồi, cơm đã nấu xong rồi, để ta dẫn con đi ăn. Con hôm nay đã ăn rồi. 4 bữa rồi ạ. Với lại con không thích ăn sandwich, con muốn ăn đồ Trung Quốc. Đây đều là phu nhân đặc biệt dặn chuẩn bị cho con đó. Phu nhân cũng hy vọng con có thể cao lên một chút, mạnh mẽ hơn một chút. Phu nhân yêu thương con mà. Nhưng bà ấy có ép em con ăn món em ấy không thích không? Cái gì vậy? Ai cho các người vào đây? Phu nhân, xin lỗi phu nhân. Tiểu thư bị lạc đường rồi ạ, nên mới chạy vào đây. Tôi sẽ đưa cô ấy đi ngay. Thưa phu nhân, cậu chủ vừa mới ngủ. Hôm qua lúc đến cũng đang ngủ, mà giờ giữa ban ngày sao vẫn còn ngủ? Có phải có chuyện gì rồi không? Thưa phu nhân, có một chuyện tôi phải nói với phu nhân. Thưa phu nhân, có một số chuyện tôi cần thưa với phu nhân. Cậu chủ chịu. Tử Hào, em đến rồi à? Đạt Khang từ hôm qua ngủ tới giờ, hay là có chuyện gì không? Thì yên tâm đi, sáng nay em có xem A Khang rồi, còn cười với em nữa. Chắc giờ lại buồn ngủ thôi. Bác sĩ, tôi nói đúng không? Đúng ạ, Trần thiếu gia, sáng nay tôi có kiểm tra cậu chủ vẫn khỏe. Vậy lúc nãy anh muốn nói gì với tôi? Tôi muốn nói là hôm qua vừa kiểm tra cho cô chủ nhỏ xong rồi, mọi thứ đều bình thường, có thể sẵn sàng bất cứ lúc nào để phẫu thuật cho cậu chủ. Tốt quá rồi. Tử Hào, em có nghe không? Bác sĩ nói bà Khang sắp được phẫu thuật rồi, sau này nó sẽ là một đứa trẻ khỏe mạnh. Em nghe rồi, thì phải đi báo tin này cho anh rể em ngay. Con trai mày mới 5 tuổi đúng không? Mày sợ cháu trai tao? Đường Hoàng Tuyền cô đơn, muốn làm bạn với nó à? Tôi không dám nữa. Xin Trần thiếu gia nương tay. Sau này tôi không bao giờ dám nói thêm lời nào nữa. Xin ngài tha cho con trai tôi. Tôi không dám nữa. Gia đình mày đã bị tao đưa tới một nơi rất an toàn.
Lúc chuyên gia đến, nếu dám để lộ một sơ hở, tao sẽ cho mày không gặp được vợ con nữa. Anh Thiên, chiều nay chuyên gia sẽ đánh giá ca mổ của A Khang. Anh nhất định phải đi sao? Lúc trước ở trong nước, không còn cách nào khác đành dùng chút thủ đoạn với nhà họ Bạc. Lần này Bạc Chí Hào chủ động hẹn, không thể lại thất hẹn. Trên thương trường, nhà họ Bạc vẫn là không nên đắc tội vẫn hơn. Vậy anh về sớm nhé. Yên tâm đi, đợi gặp xong Bạc Chí Hào, anh sẽ không sắp xếp gì nữa. Nhất định ở nhà bên em và A Khang, cho đến khi A Khang khỏi lại. Cảm ơn Tô Tổng đã nể mặt đến hẹn nhé. Bạc Tổng khách sáo rồi. Trước đây ở trong nước là tôi làm chưa đúng. Tôi lấy trà thay rượu. Đó là lỗi của Vân Kiêu. Làm gì có đạo lý mà giữ con gái Tô Tổng không cho đi. Ngài đang giúp tôi dạy dỗ con trai. Tôi còn cảm ơn anh không hết nữa là Bạc Tổng khách sáo quá. Phồn Tinh à, tôi vẫn tin cô, cũng tin câu chuyện cô kể, nên tôi mới đồng ý dẫn các vị đi vào trong nhà họ Tô xem thử. Nếu đúng như cô nói, nhà họ Tô dùng chính con gái ruột để đổi mạng cho con trai, thì việc này tôi không cho phép xảy ra. Nhưng hai người không được. Cái chuyện trong nhà họ Tô phải nhanh chóng quay về. Anh yên tâm, tôi chỉ muốn cứu đứa trẻ, sẽ không làm khó anh đâu. Mời các vị ngồi trước, tôi đi mời phu nhân và bác sĩ. Đồng Đồng. Ba. Ba ơi, con nhớ ba quá. Ba cũng nhớ con. Hai vị này là trợ thủ của tôi. Đồng Đồng, sao con lại ngồi giữa khách thế này? Lại đây ngồi với mẹ. Không sao đâu ạ. Vị này chính là người hiến thận cho cậu chủ phải không? Đứa trẻ này từ nhỏ không ai dạy dỗ, có chút vô lễ. Các vị đừng để bụng. Đã khám sức khỏe cho bé chưa? Dạ, đã làm rồi, theo yêu cầu của Tô Tổng và phu nhân. Mọi thứ đều bình thường. Mặc dù thận phù hợp, nhưng các chỉ số cơ thể rõ ràng không đáp ứng điều kiện hiến tạng. Anh là bác sĩ, hiến tạng kiểu này sẽ có người chết mất. Anh không nhận ra sao? Có nên đem chuyện cậu chủ đã chết và thận của tiểu thư đã được dùng rồi nói với Tô Tổng không? Nhưng nếu nói ra, Trần thiếu gia sẽ không tha cho người nhà tôi. Làm sao đây? Tôi chỉ muốn cứu con trai tôi. Mạng của người hiến tạng cũng là mạng. Tô phu nhân, bà đang định dùng mạng đứa trẻ này đổi lấy mạng con trai bà. Cha mẹ ruột của đứa bé có biết không? Tôi chính là mẹ ruột của nó. 4 năm trước, vừa sinh ra, tôi đã để nó ở trong nước nuôi dưỡng, gần đây mới đón về. Việc này tôi có quyền quyết định. Vậy nên, phu nhân, bà muốn dùng mạng con gái ruột đổi lấy mạng con trai ruột của bà. Tôi mời anh đến là để cứu con trai tôi. Những việc này chưa đến lượt anh xen vào. Rất xin lỗi. Trách nhiệm của tôi là dùng kỹ thuật y tế hiện có để chữa bệnh cứu người, chứ không phải một mạng đổi một mạng. Thận này không dùng được. Phu nhân, bà nên tìm nguồn khác đi. Đợi tìm được nguồn thận mới, chúng tôi sẽ bàn tiếp về chuyện phẫu thuật. Cứ chậm trễ thêm, con trai tôi sẽ chết mất. Ca phẫu thuật này, tôi nói làm được là làm được. Ông muốn bao nhiêu tiền cứ việc nói. Đây không phải là vấn đề tiền bạc. Đây là sát nhân. Phu nhân, tôi khuyên bà hãy tích đức cho cậu chủ đi. Ông là cái thái gì mà dám lên mặt dạy đời tôi? Gọi điện cho Tô Tổng đi. Xin chào, Huê Ba quý khách vừa gọi, tạm thời không có người nghe. Phu nhân, điện thoại Tô Tổng không gọi được. Sao ở đây mất sóng vậy? Nơi này hẻo lánh quá, tôi thấy phong cảnh ở đây cũng đẹp. Định rủ Tô Tổng đến xem cùng. Lần sau nhất định hẹn ở trung tâm.
Món ăn sắp xong rồi. Lát nữa chúng ta uống vài ly. Thôi, Bạc Tổng, nhà tôi có việc gấp. Tôi phải đi trước đây. Tô Tổng, chẳng lẽ hẹn với mỹ nhân nào rồi? Bạc Tổng nói đùa. Là việc sức khỏe của cháu nó. Tôi thực sự phải đi rồi, để lần sau mình hẹn lại. Cậu chủ nhà ông sao rồi? Ông kể xem, tôi cũng giúp nghĩ cách. Không phiền Bạc Tổng đâu, tôi đã có cách rồi. Cách gì vậy? Ông nói thử xem nào. Chúng ta khó khăn lắm mới gặp một lần. Ông đừng vội đi mà. Bạc Tổng, làm ơn buông tay. Tôi thực sự có việc gấp. Về nhà thì đường đi mất 3 tiếng. Ông về cũng không kịp đâu. Lát chúng ta ngồi nói chuyện tử tế. Bạc Tổng, hôm nay ông hơi khác thường đấy. Ông hẹn tôi đến nơi xa thế này, rốt cuộc có ý đồ gì? Tô Tổng, nếu ông hỏi vậy, tôi quả thực có chuyện muốn nói. Đồng Đồng, lại đây với mẹ. Mấy người là ai? Là các người. Các người lại vì con bé mà đuổi tận sang Mỹ. Các người bỏ rơi nó như đồ bỏ, đòi lấy mạng nó. Còn nó là báu vật chúng tôi nâng niu. Hôm nay chúng tôi phải đưa nó đi. Đừng có mơ. Đồng Đồng, chẳng lẽ con muốn thấy Bạc thị phá sản, muốn thấy họ ra đường ăn mày sao? Cô... Đồng Đồng, con sao mà hiểu chuyện quá vậy? Con vẫn còn là trẻ con, không cần lo nhiều thế đâu. Ba có thể bỏ công ty. Công ty không bằng con đâu. Ba chỉ muốn con bình an thôi. Đồng Đồng cũng mong ba bình an. Bạc Vân Kiêu, cô ấy là con gái tôi. Anh biết hậu quả việc mình làm không? Bất kể hậu quả gì, tôi cũng không thể đứng nhìn Đồng Đồng mất mạng. Con bé là máu thịt từ cơ thể cô. Tôi thấy thật lạ. Tại sao cô vì đứa con trai mà hy sinh chính con gái mình? Chuyện này thì liên quan gì đến anh? Nó là chị, cứu em trai chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Con bé mới 4 tuổi thôi. Dù các người là cha mẹ ruột của con bé, cũng không có quyền điên cuồng như vậy. Xem ra vẫn là anh Thiên quá nương tay rồi. Để Bạc Tổng không ở trong nước cứu công ty, mà còn có thời gian xuất hiện ở đây. Chúng tôi đã đuổi tới đây rồi, thì đã chuẩn bị đầy đủ cả rồi. Dù tập đoàn Bạc Thị có phá sản, hôm nay tôi cũng phải đưa Đồng Đồng đi. Thêm cả tập đoàn Cố Thị nữa, thì dù tập đoàn Ca có mạnh đến đâu, muốn đối phó với hai công ty chúng tôi cũng không phải chuyện dễ dàng. Chúng tôi thì có thể chờ đợi được, chỉ sợ con trai bà không chờ được thôi. Hôm đó con hỏi cô, lúc trước cô chú đã làm mất con, có thật là vô ý không? Cô đã không trả lời con, bây giờ có thể nói chưa? Mẹ cũng không muốn như vậy. Năm đó có một đại sư nói rằng, nếu đứa con đầu lòng của mẹ là con trai, nó sẽ mang theo phúc khí, phù hộ nhà họ Tô cả đời suôn sẻ. Nhưng nếu là con gái, thì phải lập tức vứt bỏ. Nếu không, phúc khí nhà họ Tô sẽ tiêu tan. Tuyệt tử tuyệt tôn, một câu nói hoang đường như vậy mà các người cũng tin. Đại sư đó rất linh nghiệm. Ông ấy có thể tính ra được mẹ hồi nhỏ từng mắc bệnh gì, cha mẹ qua đời thế nào, và cả việc mẹ đã một mình nuôi cậu út khôn lớn ra sao. Những chi tiết đó ông ấy đều tính ra được. Ông ấy còn có thể tính ra mẹ với ba con đã cùng nhau khởi nghiệp thế nào, vào lúc khó khăn nhất đã ăn cơm hộp gì. Ông ấy quá linh nghiệm, mẹ không dám không tin. Mẹ với ba con khó khăn lắm mới có được ngày hôm nay. Mẹ với ba con không thể thua được. Có phải đại sư đó sống ở số 26 phố Thiên Phủ không? Làm sao con biết? Cái ông đại sư đó thực ra là một kẻ lừa đảo tà ma quỷ quái, đã bị các chú công an bắt đi từ lâu rồi. Cô chú tin lời ông ta nên mới tuyệt tử tuyệt tôn. Không thể nào. Đại sư đó không hề lấy một đồng nào. Ông ấy không thể lừa tôi được. Chỉ cần con hiến thận cho con trai tôi sẽ không chết. Sao đến bây giờ bà vẫn còn chấp mê bất ngộ? Sao bà không nhớ lại những chuyện lúc bà còn nhỏ, và những chuyện giữa bà với Tô Áo Thiên? Những chuyện quá khứ đó đâu có gì là bí mật. Bất cứ ai bên cạnh bà, hoặc lôi ra một người theo bà nhiều năm, đều có thể biết rõ mọi chuyện. Cái đó tại sao hắn không đòi tiền bà, là vì trước đó đã có người đưa tiền cho hắn rồi. Uy danh cả đời của bà và Tô Áo Thiên lại vấp ngã trong tay của kẻ thân cận nhất. Ý cô là sao? Ý tôi là bà đã bị chính kẻ thân cận nhất của mình lừa dối. 4 năm trước, hắn đã hại bà mất đi con gái. 4 năm sau, hắn còn muốn hại con trai và con gái bà cho đến chết.
người thân cận nhất của tôi, thân nhất của tôi. Điều này không thể nào. Tử Hào là đứa em do chính tay người chị là tôi nuôi lớn. Tôi đối với nó như con trai ruột vậy. Nó không thể làm vậy với tôi được. Bà coi hắn như con trai ruột. Hắn tự coi mình là con trai thực sự. Ngày ngày mưu tính, làm sao để các người tuyệt tử tuyệt tôn, để bản thân danh chính ngôn thuận, thừa kế gia sản nhà họ Tô. Anh im miệng ngay. Các người không có bằng chứng nào mà dám phá hoại tình chị em của chúng tôi sao? Người đâu? Đuổi chúng ra ngoài cho tôi. Ai bảo là không có. Đi nhanh lên. Tử Hào. Chị, cứu em với. Mau cứu em. Cô muốn làm gì? Mau thả Tử Hào ra. Xin lỗi nhé. Nhà họ Tô an ninh nghiêm ngặt. Nếu tôi không làm thế này thì thực sự không vào được đâu. Cút đi. Mau lên, cởi trói cho Tử Hào đi. Nhanh nhanh nhanh. Được rồi. Giỏi lắm. Em không sao chứ, em không sao. Chị, chính ả đã bỏ thuốc mê em. Ả còn đánh em nữa. Súng của anh rể đâu? Đưa súng đây. Em xử ả, em sẽ lấy súng của anh rể. Xử ả thành cái rổ. Mày vội muốn tao chết vậy sao? Có phải sợ bằng chứng trong tay tao để chị mày nghe thấy à? Tao không biết mày đang nói gì. Còn đứng ngay ra đó làm gì? Xử lý ả đi. Các người từ xa tới, đến nhà tôi gây sự, lại còn chia rẽ tình chị em của chúng tôi. Nếu tôi đoán không lầm, anh Thiên đến giờ vẫn chưa về, cũng là do các người cố tình đuổi đi phải không? Phu nhân đoán đúng rồi. Nhưng chúng tôi làm vậy không có ác ý. Chỉ muốn vạch trần một số chuyện năm xưa thôi. Dám tính kế lên đầu Tô Áo Thiên này à? Mày tìm chết. Anh Thiên, bọn họ đến để cướp đồng đồng. Anh mau giữ đồng đồng lại. Nếu không thì sẽ không còn ai cứu được con trai em nữa. Đừng lo. Kẻ nào không để con trai chúng ta sống, tôi sẽ lấy mạng hắn. Tô tổng, phu nhân. Năm đó tại sao các người bỏ rơi đồng đồng, còn con trai các người nữa? Tại sao vừa sinh ra đã mắc bệnh nặng? Những sự thật này đều ở trong điện thoại tôi. Các người không tò mò sao? Anh rể, đừng nghe cô ta nói bậy. Xử lý cô ta, Gia Khang sẽ được cứu. Mày dám đe dọa tao? Mày muốn chết. Kẻ đáng chết là mày. Bằng chứng ở ngay đây. Mày còn lý do gì để ngụy biện nữa? Mày làm gì đấy? Muốn cướp điện thoại tôi à? Vô ích. Dù mày có muốn hại tao, càng vô ích hơn. Cái bằng chứng này ấy, tao đã sao lưu hết rồi. Những việc ác mày làm không giấu được nữa đâu. Mày, tao, Trần Tử Hào. Chặn nó lại lần nữa thì mày cút khỏi nhà họ Tô ngay cho tao. Quay lại đây. Phu nhân, hãy nhìn kỹ đi. Mày, đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Tôi nói, thằng đạo sĩ đó là tôi bỏ tiền 1 triệu mời đấy. Tôi cố ý bảo hắn nói với chị tôi những lời như vậy, chính là không muốn chị tôi có con, để khỏi tranh giành gia sản nhà họ Tô với tôi. Tử Hào, em đang nói gì thế? Anh rể, không phải như thế đâu. Sao còn đánh em nữa? Mày khai nửa vời thì vẫn bị đánh. Nói mau. Thằng con trai út nhà chị mày, bệnh của nó là thế nào? Nó bị từ trong bụng mẹ, liên quan gì đến tao? Đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Nói hay không nói? Không nói thì mày thích thành thái giám à? Tao nói là tao đã bỏ vào thuốc ăn thai của chị tao, xúc độc. Vốn dĩ tao muốn thằng đó chết trong bụng mẹ, không ngờ nó lại sống dai vẫn được sinh ra. Đáng lẽ tao không nên mềm lòng như vậy. Nếu lúc đó tao bỏ nhiều hơn thì bây giờ đã không có mấy chuyện phiền phức này rồi. Mày là cậu ruột của chúng nó đấy. Đồ khốn. Tao xử lý mày. Anh Thiên, đây là em trai em, là em trai ruột duy nhất của em đấy. Em là em ruột của chị đây. Có nghiệp gì với anh rể gây dựng, đưa cho em không được sao? Sao lại phải sinh con chứ? Sao lại sinh con để tranh giành với em? Thằng khốn này.
Tô tổng, phu nhân, tôi xin thú nhận, tôi sẽ nói hết. Thực ra, tiểu thiếu gia lúc các vị về nước đã qua đời rồi. Chính là hắn, Trần Tử Hào, đe dọa gia đình tôi, không cho tôi nói ra. Hắn ta muốn lừa tiểu thư đến, để tiểu thư chết trên bàn mổ. Như vậy, sẽ không ai tranh gia sản với hắn nữa. Mục Tuyết, Mục Tuyết, Mục Tuyết, Mục Tuyết. Phúc Ma ơi, canh được chưa ạ? Được rồi, Vân Kiêu, bánh kem đến chưa? Đến rồi đây. Tới rồi à? Canh tới đây. Hôm nay là sinh nhật con, nhanh ước một điều đi con. Con mong ba và mẹ sớm kết hôn, sinh cho con một đứa em. Em có đồng ý cùng anh thực hiện điều ước của Đồng Đồng không? Em đồng ý. Bạc tổng, tập đoàn Ca xảy ra chuyện rồi. Trần Mục Tuyết bệnh 1 năm, cuối cùng không thể vượt qua nỗi đau mất con. 1 tháng trước đã qua đời, Trần Tử Hào cũng đã chết. Tô Áo Thiên quyết định quy y cửa Phật để siêu độ cho vợ con. Cũng vì những hành vi khờ khạo trước đây của mình mà sám hối. Trước khi đi, ông ấy đã bán tập đoàn Ca được 5.000 tỷ và toàn bộ số tiền này làm thủ tục ủy thác để lại cho tiểu thư. Đợi tiểu thư 18 tuổi là có thể tùy ý rút tiền. Có lẽ ông ấy cũng muốn bù đắp cho tiểu thư. Ba, mẹ, mọi người nhìn con làm gì vậy? Đồng Đồng, mẹ ruột của con đã qua đời rồi. Họ đã để lại cho con rất nhiều tiền. Sau này họ cũng nhận ra lỗi lầm của mình, và vì lỗi lầm đó đã phải trả giá đắt. Con có tha thứ cho họ không? Con đã tha thứ từ lâu rồi ạ. Bây giờ con có ba, cũng có mẹ nữa. Con rất hạnh phúc, không có thời gian nhớ chuyện không vui đâu. Thấy chưa, người lớn đôi khi sống còn không bằng trẻ con. Đồng Đồng nhà ta thông minh nhất. Con bé chính là phúc tinh trời ban, cũng là tiểu phúc tinh của chúng ta. Với Bạc tổng, dạ cố tiểu thư, còn là bà muốn con nói xem có đúng không? Đồng Đồng, vâng ạ, ba, mẹ, Phúc Ma, chúng ta cùng nhau cắt bánh kem, ăn bánh kem thôi. Còn chúng tôi nữa chứ. Nào, chúng ta cùng chúc Đồng Đồng sinh nhật vui vẻ.